Bắt đầu nhé. Mọi người có nhìn thấy cái slide của em không? Có rồi thầy ơi. Thì buổi trước chúng ta đã học về 6 cái khối lệnh cơ bản ấy, như là when này, pay này, deposit này, choice, rồi close, đúng không? Thì buổi tiếp theo chúng ta sẽ học thêm về cách mà Malo được triển khai trong cái mô hình số cái EUTXO. Sau đó chúng ta sẽ chữa cái bài tập của buổi buổi trước. Sau đó thì chúng ta sẽ học thêm về cái tính năng row token và cái tham số hóa hợp đồng của Malo. Và cuối cùng thì em sẽ hướng dẫn mọi người cách tạo một cái hợp đồng cho vay có lãi. Đầu tiên thì chúng ta sẽ tìm hiểu về cái mô hình UTXO của Cardano. Thì UTXO nó có nghĩa là Unspent Transaction Output, tức là cái đầu ra của một cái giao dịch mà chưa được sử dụng. Ví dụ ở đây em có hai cái UTXO, một cái là nó chứa 100 ADA và của cái điện của cái bạn A này, và một cái UTXO thứ hai là nó chứa 50 ADA và của bạn B. Thì bây giờ ví dụ như A muốn chuyển 10 ADA cho B thì A sẽ tạo ra một cái giao dịch, và cái giao dịch cái đầu vào của cái giao dịch này sẽ là cái UTXO của bạn A, và cái đầu ra của giao dịch này sẽ là hai cái UTXO, một cái là 10 có chứa 10 ADA và địa chỉ là địa chỉ của bạn B, một cái UTXO còn lại là 90 ADA được trả lại cho bạn A, nhưng mà cái UTXO này nó khác với cái UTXO đầu tiên nhé. Ở đây em để là số một và số 3 này. Thì cái UTXO, nhưng những cái nốt của Cardano ấy thì nó sẽ chứa một cái danh sách tất cả các cái UTXO chưa được sử dụng, và ở cái thời điểm hiện tại, ví dụ sau khi kết thúc giao dịch một nhé, thì cái danh sách đấy sẽ bao gồm cái UTXO số 3 này, số 4 và số 2. Còn cái UTXO đầu tiên là nó đã sử dụng bởi cái giao dịch một rồi, thì chúng ta không thể sử dụng lại cái UTXO này nữa. Vậy thì tại thời điểm sau khi kết thúc giao dịch một ấy, thì cái số dư trong ví của A và B sẽ bao gồm là A có 90 ADA và B là sẽ tổng của hai cái UTXO này, tức là bằng 60 ADA. Vậy thì có một cái câu hỏi đặt ra là có phải là cái giao dịch bất kỳ nào cũng có thể ừm, sử dụng, cũng có thể tiêu một cái UTXO hay không? Hay nói cách khác là ví dụ như là B mà muốn tạo ra một cái giao dịch để chi tiêu cái UTXO của A thì liệu có được không? Thì đương nhiên là không được rồi, đúng không ạ? Ví dụ B mà muốn là chi tiêu 100 ADA của A xong rồi chuyển về ví của B thì như thế là sẽ rất là loạn, đúng không ạ? Vậy thì làm sao để mà một cái nốt của Cardano có thể biết được là cái giao dịch này có thể sử dụng một cái OTO được hay không? Thì vậy nó sẽ cái giao dịch sẽ cần một cái gọi là cái signature, cái chữ ký. Ví dụ như khi mà A muốn chuyển 10 ADA của mình sang cho B, thì A ngoài cái việc chọn cái OTO để làm đầu vào cho cái giao dịch một, thì A sẽ phải sử dụng cái private key của mình để ký vào cái giao dịch đấy. Thì khi một cái giao dịch này được gửi lên cái node của Cardano, thì nó sẽ check xem là cái chữ ký này, nó có nó có khớp với cái địa chỉ của ai không. Nếu mà cái chữ ký này và cái địa chỉ này nó khớp nhau thì lúc đấy cái giao dịch này mới được lưu vào blockchain. Ngược lại, trong trường hợp mà ví dụ như B muốn sử dụng cái UTXO một này của A để tạo một cái giao dịch để chuyển hết 100 ADA sang cho địa chỉ ví của B chẳng hạn, thì ví dụ B mà sử dụng cái private key của mình để ký cái giao dịch này, thì khi mà cái giao dịch một này nó được đẩy lên các node của Cardano ấy, thì các node sẽ phát hiện ra là cái chữ ký của B nó không phù hợp với cái địa chỉ của A này, thì cái giao dịch sẽ bị loại bỏ. Thì đấy là cái cơ chế UTXO của Cardano. Ở đây ví dụ tiếp theo là trong trường hợp mà ví dụ A muốn chuyển 55 ADA cho C và B cũng muốn chuyển 55 ADA cho C, thì các giao dịch đấy nó sẽ được thể hiện như nào? Thì ở đây em có một cái giao dịch số 2 này. Cái đầu vào của giao dịch này sẽ là ba cái UTXO của cái A và B, bởi vì A bây giờ chỉ có một cái UTXO duy nhất có thể dùng được là cái UTXO số 3 này, cho nên nó sẽ được dùng làm đầu vào cho cái giao dịch thứ hai.
B có hai cái UTO là số 2 và số 4, nhưng mà ừ, nếu mà chỉ sử dụng một trong hai cái này thì nó không đủ 55 ADA để chuyển sang cho C, cho nên là cái giao dịch số 2 này sẽ sử dụng cả hai UTO của B làm đầu vào cho giao dịch, và cái đầu ra của cái giao dịch số 2 này sẽ là ba cái UTO mới, và trong đó có một cái UTO của A là 35 ADA, một cái của B là 5 ADA và một cái của C là 110 ADA. Thế thì đây là cái mô hình UTO ờ, mà Cardano dùng để lưu trữ cái sổ cái của blockchain. Tiếp theo là sang một cái mô hình EUTO thì khi mà Cardano họ triển khai smart contract trên blockchain thì họ đã nâng cấp cái mô hình của mình từ UTO sang một cái phiên bản mở rộng đặt tên là EUTO. Thì cái phiên bản này cái UTO cũ nó sẽ được ờ, mở rộng thêm bằng cách là họ thay vì cái hồi xưa là ở một cái UTO sẽ được gắn vào một cái địa chỉ của người dùng, thì bây giờ là nó có thể được quản lý bởi một cái địa chỉ script, tức là một cái giống kiểu một cái smart contract ấy. Thì ở đây nó sẽ ở đây là một cái script address này, và ngoài ra thì nó có thêm hai cái dữ liệu, một cái được đặt tên là datum và một cái là redeemer. Thì cái datum này nó sẽ là dữ liệu một cái dữ liệu bất kỳ mà cái người tạo ra cái UTO này họ cung cấp, và cái datum này khi mà khi mà cái UTO này được lưu trên blockchain ấy, thì cái datum này cũng được lưu theo cái UTO đấy. Còn cái redeemer thì dùng để khi mà ví dụ có người muốn tiêu cái UTO này, thì thay vì họ phải ký vào cái giao dịch đấy, thì ở đây họ sẽ ờ, cung cấp một cái dữ liệu bất kỳ, người ta gọi cái dữ liệu ấy là redeemer. Nó giống như cái signature ở cái mô hình trước ấy. Thế thì khi mà cái giao dịch chi tiêu cái UTO được đẩy lên blockchain thì cái Cardano node nó sẽ chạy những cái công lệnh ở trong cái script này, và cái script này, những cái công lệnh trong cái script này sẽ đọc những dữ liệu từ redeemer và datum, và nó sẽ xác định xem là cái giao dịch đấy có thể được lưu trên blockchain hay không, hay là nói cách khác là cái giao dịch đấy có thể chi tiêu cái UTO này hay không. Ở đây em lấy ví dụ ờ, một cái trò chơi ờ, dự đoán số ngẫu nhiên có thưởng. Ví dụ như A là người tạo ra cái trò chơi đấy này, thì ban đầu A sẽ có một cái UTO trong đó chứa 100 ADA, và A tạo ra một cái giao dịch số 1 này để triển khai cái hợp đồng thông minh lên blockchain. Thì sau khi sử dụng cái UTXO số 1 của mình làm cái đầu vào cho cái giao dịch, thì cái giao dịch này sẽ tạo ra hai cái UTXO, một cái là ờ, một cái là UTXO số 3 có cái script là cái hợp đồng thông minh mà A viết ra, trong đó chỉ có A đã nạp vào cái hợp đồng thông minh sẵn là 50 ADA, và cái UTO cái đầu ra thứ hai của giao dịch là một cái UTO 50 ADA trả lại cho A. Thì cái trò chơi này là dùng để cho người người chơi người ta đoán xem là cái số bí mật mà A đã lưu vào trong cái UTO này là gì. Nếu mà người chơi đoán đúng thì cái số tiền được lưu trong cái UTO này sẽ được thưởng cho người chơi, còn nếu người chơi đoán sai thì cái giao dịch này sẽ không được thực hiện. Thì trong cái thiết kế của khi mà A thiết kế cái trò chơi này thì anh ấy sẽ lưu cái số bí mật ấy vào cái datum của cái UTO này, thì cái số bí mật này nó sẽ lưu trên blockchain. Và khi mà ví dụ B là một cái chơi mà muốn dự đoán cái số bí mật đấy là gì, thì anh ấy sẽ tạo một cái giao dịch. Cái đầu vào đầu tiên là đầu vào đầu tiên của cái giao dịch đấy sẽ là cái UTO mà trong cái ví của B. Cái đầu vào này dùng để trả cái phí giao dịch cho cái giao dịch số 2 này. Và cái đầu vào thứ hai đó là cái OTO của cái script. Thì ví dụ như khi mà B tạo ra cái giao dịch này, anh ấy sẽ điền cái cái số cái đáp án mà anh ấy lựa chọn vào trong cái redeemer này, và anh ấy sẽ gửi cái giao dịch này lên blockchain. Khi mà cái node của Cardano họ nhận được cái giao dịch đấy, thì họ sẽ chạy cái câu lệnh trong cái script này. Thì cái câu lệnh trong script nó chỉ đơn giản là nó kiểm tra xem là
cái số bí ẩn trong cái datum nó có giống như cái đáp án mà người chơi có cung cấp hay không, và trong redeemer hay không. Thì nếu mà hai cái số này bằng nhau thì cái script sẽ trả về kết quả là true, và cái UTO sẽ được tiêu. Còn nếu mà hai cái số này khác nhau thì cái script này sẽ trả về kết quả là false, và cái giao dịch này sẽ không được thực hiện. Thì trong trường hợp mà ví dụ mà B cung cấp đúng cái số đúng cái đáp án thì giao dịch 2 sẽ được thực hiện, và sẽ tạo ra một cái đầu ra OTO mới là 60 ADA. Nó sẽ bao gồm 10 ADA của B và 50 ADA được thưởng trong cái OTO của script. Ở đây nó sẽ nó không bằng số mấy đâu, mà nó sẽ ít hơn một ít, tại vì nó phải trả cái phí giao dịch nữa, nhưng mà em sẽ làm cho đơn giản, mình tính luôn là 60 ở đây. Thì trong cái khi mà người ta xây dựng cái ngôn ngữ Malo và người ta áp dụng nó vào cái mô hình LTO ấy, thì cái hợp đồng Malo mà anh chị em mình vẫn hay tạo ra ấy, thì nó sẽ được lưu trong cái datum. Còn cái script này là một cái chương trình Bluetooth do IOG họ viết ra, dùng để kiểm tra xem là những cái hành động mà mình thực hiện, ví dụ nhờ gửi tiền này hoặc là lựa chọn này, nó có phù hợp với cái trạng thái hiện tại của cái hợp đồng ấy hay không. Và ngoài ra thì ngoài cái nó lưu cái hợp đồng ra thì cái datum là nó còn lưu thêm là cái số dư tài khoản nội bộ hiện tại là bao nhiêu, và những cái lựa chọn đã được thực hiện bởi các bên tham gia. Thì ở đây em vẽ nó hơi khó nhìn một chút, anh chị đấy nhé. Nó sẽ thực hiện theo cái bước như này này. Đấy, nó sẽ thực hiện theo trình tự như này. Đầu tiên là giao dịch một này, sau đó giao dịch thứ hai này, và cuối cùng là giao dịch thứ ba. Ờ, thì ban đầu giao dịch đầu tiên ấy, thì A sẽ ờ, hoặc là triển khai cái hợp đồng Malo lên blockchain, đúng không? Thì A sẽ dùng cái UTO của mình để để triển khai cái hợp đồng Malo lên blockchain. Thì cái hợp đồng Malo sau khi được A cung cấp vào giao dịch, nó sẽ được lưu vào trong cái datum của cái script này. Và khi mà triển khai thì tài khoản nội bộ của cái hợp đồng này chưa có gì cả, và cũng như là những cái lựa chọn đã được chọn thì nó cũng là trống, nó chưa có gì cả. Tuy nhiên mà khi mà để tạo ra được cái UTO này thì A sẽ phải mất hai cái ADA. Hai cái ADA này là cái số ADA tối thiểu mà mỗi UTO cần có để được lưu trong blockchain. Sau khi trả hai cái ADA này cho cái UTO thì A còn lại 98 ADA. Đây là cái bước triển khai hợp đồng lên blockchain thôi nhé. Tiếp theo là A sẽ ờ, deposit, tức là cái chuyển nạp tiền của mình vào cái hợp đồng thông minh. Thì A sẽ dùng cái ADA của mình và dùng cái UTXO của mình ờ, tạo một cái giao dịch này sẽ gồm hai cái đầu vào, một cái là UTXO mà A dùng để chi tiêu, và cái giao dịch thứ hai là chính là cái script mà A vừa tạo ở bước trước. Thì cái redeemer này, lúc này là redeemer nó sẽ đóng vai trò là nó sẽ lưu cái hành động mà A muốn thực hiện là cái gì. Ví dụ ở đây là cái redeemer nó sẽ lưu là hành động deposit. Và khi mà cái giao dịch này được gửi lên blockchain ấy, thì ờ, nó sẽ cái script của IOG họ viết này, cái script này sẽ được chạy, và nó sẽ kiểm tra xem là cái hành động này nó có phù hợp tại thời điểm hiện tại hay không. Ví dụ như là cái hợp đồng này nó đang ở mức chờ người chờ một bên tham gia hợp đồng gửi một cái xác nhận hoặc là gửi một cái lựa chọn, đúng không? Mà ví dụ A mà lại tạo một cái giao dịch để thực hiện deposit thì cái hành động này không phải là hành động phù hợp. Hoặc là ví dụ cái hợp đồng này nó đang ở bước là chờ một bên tham gia chuyển tiền vào hợp đồng, nhưng mà nó lại chờ người B cơ chứ không phải chờ người A. Thì ví dụ là lúc này nếu mà A thực hiện một hành động deposit thì cái script này nó cũng sẽ check được là A không phải là cái người mà cái hợp đồng này muốn chuyển tiền vào, đang chờ chuyển tiền vào. Thì cái tác dụng của script này nó sẽ ờ, kiểm tra xem là cái hành động mà người dùng thực hiện nó có đúng như là những cái mà hợp đồng nó đang chờ đợi hay không. Và nếu mà đúng thì nó sẽ ờ,
Nếu mà đúng thì nó sẽ cái giao dịch này sẽ được lưu trên blockchain và nó sẽ tạo ra những cái UTO tương ứng. Ví dụ ở đây A đã chuyển 50 ADA vào vào cái hợp đồng Malo này, thì sau khi giao dịch kết thúc ấy, cái đầu ra của giao dịch sẽ tạo ra một cái UTO 48 ADA trả lại cho A, và nó sẽ tạo ra một cái UTO khác cũng là của cái script này nhé, nhưng mà nó là cái UTO khác. Và lúc này thì trong cái UTO này nó đã tăng thêm 50 ADA rồi. Và cái phần inner account này, cái dữ liệu tài khoản nội bộ được lưu trong datum ấy, thì nó sẽ được cập nhật thành một cái dữ liệu như này. Ở đây em đang tượng trưng là A đã có 50 ADA trong tài khoản nội bộ. Còn những cái lựa chọn đã được thực hiện thì nó vẫn là trống, tại vì mình chưa thực hiện lựa chọn gì cả. Tiếp theo ví dụ ở đây B có một cái OTO chứa 10 cái token, và bây giờ B muốn gửi cái token này vào cái hợp đồng Malo để thực hiện swap hai cái giao dịch, hai cái tài sản cho nhau. Token sẽ được bán cho A, và B sẽ được nhận được 50 ADA chẳng hạn. Thì B cũng thực hiện một cái hành động là deposit. Như vậy B sẽ tạo ra một cái giao dịch thứ ba này. Đầu vào của giao dịch này sẽ gồm hai cái OTO. OTO đầu tiên là cái chứa 10 cái token của B, và cái OTO thứ hai sẽ là một cái OTO của cái script lúc nãy của cái giao dịch thứ hai này. Thì ở đây ở phần redeemer, B cũng sẽ cung cấp cái redeemer là một cái action deposit, và sau khi các giao dịch được gửi lên blockchain thì nếu mà cái script này check là đúng là cái hành động này là hành động phù hợp cho cái hợp đồng Malo ở cái thời điểm hiện tại, thì nó sẽ cái giao dịch này sẽ được lưu vào blockchain, và nó sẽ tạo ra hai cái output, hai cái đầu ra. Lúc này thì 50 ADA của A sẽ được trả cho B, và 10 token của B sẽ được trả về địa chỉ ví của A. Ngoài ra thì nó còn trả thêm hai cái ADA ban đầu về cho cái địa chỉ của A nữa. Ờ, Ở đây anh chị đã hiểu chưa? Em xem chat nhé. Malo contract em hiểu như là một trình xác thực thì có đúng không ạ? Cũng đúng, nó được gọi là validator. Ờ, nó dùng để xác thực xem là một cái ờ, giao dịch ờ, ví dụ một cái hành động của các bên tham gia có phù hợp với cái trạng thái hiện tại của cái hợp đồng hay không. Ở cái datum này nhé, ban đầu thì khi mà A tạo ra cái giao dịch Malo này, thì cái datum này nó sẽ chứa toàn bộ cái hợp đồng, toàn bộ cái nội dung hợp đồng. Nhưng mà tiếp đó là hợp đồng sẽ được chuyển sang bước chờ ADA, chờ bên A người ta chuyển ADA vào hợp đồng, đúng không? Sau khi A chuyển xong 50 ADA vào hợp đồng thì nó sẽ tạo ra một cái giao dịch OTO số 6. Thì cái datum, cái Milo contract đều lưu trong cái datum này, nó không phải là toàn bộ hợp đồng nữa, mà nó chỉ là cái phần còn lại của hợp đồng thôi. Sau khi đã bỏ đi cái cái những cái khối lệnh chờ chờ bạn A chuyển tiền hợp đồng, thì càng về sau cái nội dung hợp đồng được lưu trong datum nó sẽ càng rút bớt đi, nó sẽ bỏ đi những cái bước đã thực hiện ở trước, và nó chỉ lưu lại những cái bước còn lại trong hợp đồng đấy thôi. Còn cái script này là cái script do IOG họ viết ra, và khi mà mình dùng cái Malo CLI hoặc là Malo Runtime để triển khai một cái Malo contract lên blockchain, thì nó sẽ tự động tạo ra một cái OTO được quản lý bởi cái script này. Và cái mà hợp đồng mà mình viết ấy, nó chỉ là một cái nội dung được lưu trong cái datum thôi. Ngoài ra thì nó còn lưu cái thông tin tài khoản nội bộ ở thời điểm hiện tại, và những cái lựa chọn đã được thực hiện bởi người dùng. Đấy thì ở đây anh chị đã có thể thấy được là cái tài khoản nội bộ nó được lưu như nào chưa? Thế thì ở đây ví dụ như một trường hợp này, ví dụ như là sau khi bạn A này
đã chuyển 50 ADA vào hợp đồng, tức là đã đến cái kết thúc cái giao dịch số 2 này. Nhưng mà hợp đồng bắt đầu đến cái giai đoạn là chờ B chuyển 10 token vào hợp đồng để swap, đúng không? Nhưng mà B lại không chuyển vào token, không chuyển cái 10 token của B vào hợp đồng, thì sẽ đến một cái thời điểm mà hợp đồng sẽ đến thời hạn, đến cái timeout ấy, đến cái thời hạn. Thì sau đó thì ờ, hợp đồng lại sẽ thực hiện tiếp theo như thế nào? Liệu nó có tự động trả lại 50 ADA cho bạn A hay không? Có anh chị nào đoán không ạ? Mọi người nếu mà ấy thì, nếu mà trả lời thì cứ bật mic lên trả lời nhé. Thế ví dụ trong trường hợp mà ờm, sau khi đã đến thực hiện xong giao dịch thứ hai nhé, bên A đã chuyển 50 ADA vào vào hợp đồng rồi, nhưng mà B không không thực hiện giao dịch số 3, không chuyển cái 10 token của mình vào hợp đồng, thì vậy hợp đồng sẽ đến một cái thời hạn mà hết hạn, đúng không? Nó sẽ chờ B để chờ B chuyển vào, nhưng mà sẽ chờ đến một thời hạn nào đó. Sau khi cái thời hạn đấy kết thúc thì cái hợp đồng này nó sẽ không tự động chuyển 50 ADA về cho A, mà lúc này thì sẽ cần một bên nào đó, hoặc là A hoặc là B hoặc là một bên thứ ba nào đó thực hiện một cái giao dịch, ví dụ ở đây giao dịch thứ tư chẳng hạn, để kết thúc cái hợp đồng này. Thì khi mà thực hiện các giao dịch tư này thực hiện ấy, thì cái thông thường nó sẽ là những người còn lại, những người còn tiền lại trong hợp đồng, người ta sẽ thực hiện cái giao dịch này để rút tiền ra khỏi hợp đồng. Thì ban đầu cái UTXO sẽ là đầu vào của cái giao dịch thứ tư, và cái giao dịch này sẽ không cần redeemer, và cái đầu ra của giao dịch này sẽ là 50 52 ADA, 52 ADA trả về cho A. Đấy. Chứ hợp đồng khi mà hợp đồng bước đến giai đoạn close mà trong hợp đồng vẫn còn tiền thì nó sẽ không tự động trả tiền về cho các bên tham gia hợp đồng đâu, mà nó vẫn sẽ ở trên blockchain, và nó sẽ đợi một người nào đó thực hiện một cái giao dịch để có thể kích hoạt hợp đồng này và và chuyển cả số tiền còn lại trong hợp đồng về cho những cái bên tướng. Như rồi ví dụ nhé, ví dụ ở đây B ví dụ ở đây B là người thực hiện giao dịch, mà B muốn số tiền này đang đang ở ví lộ đang ở tài khoản nội bộ của A, đúng không? Mà B muốn thực hiện giao dịch để chuyển cái số tiền này về cái địa chỉ ví của B, thì nó cũng không được, tại vì cái Swift đây nó sẽ check nó sẽ check xem là cái output này có đúng là về cho A hay không. Nếu mà là output này mà B muốn chuyển số tiền này về cho B thì cái giao dịch này sẽ không thực hiện được. Còn nếu mà cái output của giao dịch này nó sẽ chuyển về cho A chẳng hạn, thì nó khớp với cái tài khoản nội bộ này, thì cái script này sẽ trả được kết quả là true, và cái giao dịch này sẽ được lưu trên blockchain, và cái UTXO mới này nó sẽ được sinh ra. Ok, thế là em sẽ giới thiệu cách mà Cardano họ triển khai cái hợp đồng Malo này lên cái mô hình số cái LTO. Các anh chị nào có câu hỏi gì không ạ? Thế cho em hỏi là cái lúc mà nhận 50 ADA về ấy, thì có bị mất thêm phí không ạ? Bất kỳ một cái giao dịch nào mình cũng đều mất phí để thực hiện một cái Nghĩa là lúc mà deposit vào đã mất một lượt phí, sau đó là lúc nhận về ngược lại cũng thêm mất một lượt phí đúng, nữa. À, mà đấy, em không biết cái phí vào cho nó đỡ rối. vâng, Chứ vâng, tất cả một giao dịch là sẽ bị mất phí thực hiện các giao dịch đấy. vâng, Còn cái hai hai OTO này nó không phải là phí giao dịch đâu, nó được gọi là một cái min ADA của mỗi cái OTO. Mỗi cái OTO được tạo ra trên blockchain Cardano thì nó sẽ có ít nhất hai ADA chứa trong đấy, và sau này khi mà hợp đồng này kết thúc, cái lệnh close nó sẽ hoàn trả lại tất cả cái tài sản trong hợp đồng về
về những cái địa chỉ ví từ đúng không, thì cái hai ADA này nó cũng sẽ trả về cho cái tài khoản, cho cái địa chỉ ví của A đấy. Ok, còn câu hỏi gì không ạ? Xong mình hỏi là lúc mà B không nạp 10 token vào hợp đồng ấy, vào giao dịch thứ ba ấy, sau đó thì không có ai mà bên trung gian xác nhận, có trường hợp mà có bên à, Dạ em là hợp đồng đã không hoàn thành nữa không? Đến khi mà hợp đồng hết hạn, vâng, khi mà hợp đồng hết hạn thì nó thì sẽ đến. lúc bạn bảo là phải có một cái hợp đồng hoàn trả lại, Vâng, nhưng mà phải có một bên trung gian đúng không ạ? Chứ trường hợp mà không có bên trung gian, liệu có trường hợp mà không có bên trung gian, chúng ta xác nhận không ạ? Thì không có số bên trung tiền nó gian. có bị trào đấy. Đúng. Cái số tiền ADA nó 52 ADA nó sẽ luôn luôn bị treo ở trong cái script này. Ừ. Nhưng mà đến đến cái bước này thì bất kỳ ai đều có thể tiêu cái UTXO này để trả trả số tiền này về cho A. Bất kỳ ai cũng có thể tạo ra giao dịch đấy, thì đương nhiên là trong trường hợp này là A sẽ là người thực hiện được, tại vì anh ấy sẽ muốn giúp lại cái số tiền của mình. Ờ, nhưng mà cái điều kiện cái điều kiện đặt ra là cái output của cái giao dịch số 4 này thì nó phải trả đúng tiền về cho A nhé. Ví dụ như em nói lúc trước ấy, nếu mà trả tiền cho người khác thì cái script này nó sẽ chặn cái giao dịch đấy và nó sẽ không xác thực cái giao dịch đấy. Đúng. Bởi vì trong cái đây tụi mình nó có cao, nó chắc là nó có cả địa chỉ IN đúng không? IN nó sẽ check Đúng cả trong rồi. đấy xem nó có trùng với lại. Vâng. Ở đây em ghi là A thôi, thực tế là nó sẽ là address test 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 cái gì đó, nhưng mà nếu mình viết ở đấy thì nó viết vào đây thì nó sẽ dài quá, em viết là A thôi. Thì thực ra là ở đây cũng là địa chỉ này, ở đây là địa chỉ này, ở đây là địa chỉ này, địa chỉ này, đây là địa chỉ này đấy. Thế, mình hỏi một trường hợp là A muốn chuyển hiện tại thì sau khi mà A swap A với B swap cho nhau ấy, tại UTX UTXO 7 ấy, thì là A có 10 token này, Vâng. A không token và A còn lại 40 ADA đúng không nhỉ? Ở đây A còn lại 48 ADA đây. 48 Và ADA, thế nhưng mà còn cái hai ADA đây nhé, bởi vì B swap là 50 ADA cho 10 token cho A, nhưng mà tại cái UTX 6 ấy, UTXO 6 là thực ra là tổng cộng mình đã không hiểu là có hai ADA làm phí hay là hai ADA là cái min gì đấy ấy, nó đi đâu ấy. đây chỗ này em viết nhầm, đây là 60 đúng. Tại vì B không phải, đúng rồi, 50 đúng rồi. Hai cái ADA đúng không? Thì đang Đúng hỏi rồi, hai hai cái cái ADA đây, ví dụ như một swap cho B thì đấy, cái hai cái ADA đấy đi đâu ấy? nó ở đây Nó này. vẫn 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 ở đấy đúng rồi. Thì lúc này thì, cái số dư của A nhé sẽ bao gồm là cái UTXO này này, và cái UTXO này tổng nó sẽ là 50 ADA và 10 token. Và số dư của B thì nó sẽ chỉ còn là cái UTXO này là 50 ADA thôi. Thế cái mình muốn hỏi nhé, giả dụ như A muốn chuyển ví dụ một ADA cho C đi chẳng hạn, thì là nó sẽ lấy, bởi vì là cả UTXO 7 và UTXO 5 ấy nó đều có đủ số lượng dư để chuyển cho C nên là một ADA, vậy thì nó sẽ lấy theo UTXO nào ạ? Em Ví sẽ dụ chuyển cho C cho B chẳng hạn, muốn chuyển cho B. mà nó sẽ lấy UTXO số 5 này, tại Sẽ vì lấy nếu cái mà gần nhất ạ? không phải gần nhất, tại vì như em nói trước mỗi UTXO nó sẽ cần chứa ít nhất là hai ADA đúng không ạ? Thì nếu mà nó dùng cái UTXO này Vâng. chuyển một ADA sang cho C chẳng hạn, thì lúc này cái Vâng. UTXO nó chỉ có một ADA thôi, thì nó không đủ điều kiện là mỗi UTXO có chứa ít nhất hai ADA được, thì bắt buộc là nó phải dùng cái UTXO số 5 này. Thế nếu giả dụ là UTXO 7 nó có 10 ADA chẳng hạn, nó vẫn đủ điều kiện chuyển 2 ADA cho B thì nó sẽ lấy cái đô nào? Thì nó tùy thuộc vào cái thuật toán của ví, nó sẽ có nhiều À, thuật toán chọn cái UTXO, ví dụ như là thuật toán chỉ chọn cái UTXO cũ nhất, hoặc là chọn cái UTXO có giá trị lớn nhất, hoặc là chọn UTXO có giá trị nhỏ nhất, thì gộp những cái UTXO nhỏ lại với nhau, miễn sao nó đủ cái số lượng để chuyển tiền.
Đấy thì nó có nhiều thuật toán để chọn OTO. Còn xin mình hiểu rồi. Thì tùy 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 những cái ví mà người ta, khi mà ta xây dựng những cái ví ấy, thì người ta chọn triển khai thuật toán nào thì nó sẽ lựa chọn những cái OTO đấy đưa vào giao dịch. Còn nếu mà mình nếu mà anh chị sử dụng Cardano CLI ấy, C này, LI này, Command Line Interface ấy, thì mình có thể chủ động chọn cái OTO mà mình muốn để thực hiện giao dịch luôn. Còn nếu mà anh chị tạo giao dịch trên ví thì người ta sẽ có thuật toán riêng của người ta để người ta chọn cái OTO trong cái địa chỉ của anh chị. Ok chưa? Ok, ok. Ok vậy tiếp theo là ờ, em sẽ chữa bài tuần trước nhé. Tuần trước là mình bài tập tuần trước là tạo cho ta một cái hợp đồng để giao dịch tài sản có thế chấp và ký quỹ đúng không ạ? Thì đầu tiên bắt đầu hợp đồng thì chúng ta sẽ chờ A, chờ người mua ấy, chuyển tiền hợp đồng đúng không ạ? Ở phần 3 này thì trước đây là ở buổi trước thì chúng ta học sử dụng address rồi, thì bây giờ buổi này thì em sẽ sử dụng cái role này, người mua này. Em cứ sử dụng trước xong rồi em sẽ giải thích cái ý ở nó sau nhé. Ở đây chúng ta có thể thấy là khi mà sử dụng cái role này thì nó sẽ ngắn gọn hơn và dễ nhìn hơn đúng không ạ? Trước đây address thì chúng ta phải điền cái địa chỉ ví của người mua vào, nhưng mà khi mà chúng ta sử dụng cái role này thì chúng ta sẽ chỉ cần điền tên cái vai trò của cái bên tham gia vào đúng thôi. Còn cái amount này ví dụ như là 100 ADA nhé, currency là the place, vào tài khoản ví và tài khoản nội bộ của người em chuyển cho người bán luôn. Sau đó tiếp tục là sẽ ờ, đợi người mua xác nhận. Người mua xác nhận đã nhận, copy cái role trên này, xong rồi cái chỗ bounce này thì ở đây em sẽ hướng dẫn một cách dễ nhánh khác nhé. Khi em chữa bài tập của anh chị thì thấy là một số người sử dụng cái cho người ta chọn xong rồi kiểm tra dùng cái if này để kiểm tra giá trị người ta chọn là gì để sau đó dễ đánh hợp đồng. Giống như em vừa chữa buổi trước. Một số người thì sẽ sử dụng cách là dễ đánh bằng cái điệu bằng cái continue as này. Tức là, nếu mà người ta không chọn thì mặc định là người ta chọn giá trị không chẳng hạn, sau đó hợp đồng sẽ tiếp tục thực hiện những cái hành động tương ứng với cái giá trị không đấy ở cái phần continue as này. Thì ở đây em hướng dẫn thêm một cái cách dạy đánh hợp đồng nữa. Ờ, ví dụ ở đây khi mà người mua chọn ờ, đã nhận được hàng đúng không thì hợp đồng sẽ close. Và ở đây em thêm một cái choice nữa vào trong cái when này, và nó đồng cấp với cái choice ban đầu nhé, nhà hàng với nhau nhé. Thì ở đây trong cái when này nó cái ở đây nó có ý nghĩa là ờ, hợp đồng sẽ chờ người mua lựa chọn một trong hai cái câu hỏi này. Ví dụ ở đây câu hỏi đặt ra là người mua sẽ nhận chưa nhận hàng, giá trị cũng từ 1 đến 1. Tại vì em sẽ nhánh theo cái choice này chứ không phải sẽ nhánh theo cái giá trị mà người mua người ta cung cấp. Cho nên là ở đây mình không quan trọng là người ta chọn giá trị gì, có thể một hoặc là có thể là không, tùy. Tại vì mình chỉ quan tâm là người ta chọn cái câu hỏi nào trong hai cái câu hỏi này thôi. Thì ví dụ sau khi người mua xác nhận là chưa nhận được hàng đúng không thì mình sẽ tiếp theo là hỏi người bán đúng không. Em chưa chưa tạo vội. Ở đây em giải thích lại cái chỗ này trước. Ví dụ bắt đầu hợp đồng sẽ chờ chờ người mua người ta nạp 100 ADA vào hợp đồng. Nếu mà người mua không nạp
thì hợp đồng sẽ close, tại vì nó không có gì trong hợp đồng cả, đúng không? Nếu mà trong trường hợp người mua có chuyển 100 ADA vào hợp đồng làm tiền ký quỹ, hợp đồng tiếp theo sẽ chờ người mua xác nhận. Nếu mà người mua không xác nhận thì hợp đồng sẽ close và tiền sẽ được trả từ tài khoản nội bộ của người bán cho địa chỉ ví của người bán. Tức là đây em, khi mà em thiết kế hợp đồng này ấy, thì em mặc định là hợp đồng này sẽ trả tiền cho người bán, mặc định là nó sẽ thanh toán cho người bán. Ờ, tức là giao dịch thực hiện một cách bình thường ấy. Trong trường mà người mua, trong trường mà có vấn đề thì người mua phải là người có trách nhiệm ờ, cung cấp cái xác nhận đấy vào hợp đồng. Còn nếu mà người mua không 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 cung cấp xác nhận gì, hoặc là không nói gì chẳng hạn, thì mặc định là nó sẽ trả tiền, thanh toán tiền cho người bán. Ok, trong ví dụ người mua xác nhận là đã nhận được hàng chẳng hạn, thì nó cũng sẽ close và tiền sẽ được chuyển từ tài khoản nội bộ của người bán về địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Còn trong trường hợp mà người mua xác nhận là chưa nhận được hàng, thì đây chúng ta sẽ đợi trước khi đợi người bán xác nhận thì em sẽ trả lại tiền cho người người mua, nhưng mà em chỉ trả vào cái tài khoản nội bộ của người mua thôi, chứ mình chưa trả về cái ví bên ngoài. Payee ở đây em sẽ chọn là account, tức là tài khoản nội bộ này của cái người mua. Số lượng thì vẫn là 100 ADA, 1 2 3 4 5 6. Ok, left place từ account của từ tài khoản nội bộ của người bán, đúng không? Cái trước đó là mình đã mình khi mà mình deposit vào người mua đã chuyển tiền vào tài khoản nội bộ của người bán rồi mà, thì bây giờ mình sẽ chuyển lại từ tài khoản nội bộ của người bán về người mua. Sau khi chuyển xong thì bắt đầu em mới chờ đợi xem mua nhầm, chờ đợi xem người bán người ta cung cấp một cách xác nhận gì. Ví dụ ở đây người bán xác nhận là người bán xác nhận là không giao được hàng. Giá trị người ta chọn là gì thì quan trọng lắm. Thì continue as nó sẽ close cái hợp đồng đấy. Còn ví dụ người bán em tạo thêm một cái choice nữa ở bên dưới cái choice này, người bán xác nhận là đã giao được hàng. Copy xong paste xuống này, thì vậy thì mình mới hỏi ý kiến của bên trung gian, đúng không? Ví dụ sau khi mà người mua ở quay lại cái chỗ chuyển lại tiền ấy, sau khi mà người người bán người ta chuyển lại 130 cho người mua, thì hợp đồng sẽ đợi người bán cung cấp xác nhận. Trong trường hợp người bán không cung cấp xác nhận thì hợp đồng sẽ coi như người bán ngầm ngầm thừa nhận là họ chưa chuyển tiền cho, chưa giao hàng cho người mua, thì vậy hợp đồng sẽ close ở chỗ này. Thì nếu mà người bán đã giao được hàng cho người mua rồi, thì anh ấy sẽ phải có trách nhiệm là anh ấy sẽ phải cung cấp xác nhận vào hợp đồng. Còn nếu mà anh không nói gì thì coi như là anh ngầm thừa nhận là hàng chưa được giao, và hợp đồng sẽ close, tiền sẽ được chuyển lại từ người bán về người mua. Ok. Còn nếu mà anh ấy xác nhận là đúng là không được giao hàng thì hợp đồng cũng sẽ close. Còn nếu mà anh ấy xác nhận là đã giao được hàng rồi, thì vậy chúng ta sẽ hỏi ý kiến của bên trung gian. Choice này. Ví dụ Euro đây là người này. Ví dụ ở đây anh trung gian xác nhận là người người mua chưa nhận được hàng. Nếu mà người mua chưa nhận được hàng, ở đây giá trị người ta có thể lựa chọn thì mình không quan trọng đâu, có thể là từ 1 đến 1.000, hoặc là từ 1 đến 1 được, không quan trọng người ta chọn gì. Nếu mà người bán trả lời cái câu hỏi này thì tức là anh ấy đã xác nhận là người mua chưa nhận được hàng, thì lúc này hợp đồng sẽ close ở cái chỗ này. Khi mà hợp đồng close
thì nó sẽ thực hiện cái bước là chuyển tiền từ tài khoản nội bộ của người mua về địa chỉ ví của người mua. Còn nếu mà người trung gian họ đưa ra xác nhận là người mua đã nhận được hàng, thì vậy mình sẽ thực hiện thêm một cái lệnh pay để lấy tiền từ tài khoản nội bộ của người mua trả lại cho người bán. Em copy cái account ở này, em kéo lên trả lại cho người bán, đúng không? Ở đây mình không trả vào tài khoản nội bộ nữa mà mình trả luôn vào tài khoản địa chỉ ví bên ngoài luôn. Thì cái party này, party ở đây trả về người bán này, thì nó sẽ bớt được một cái bước trả tiền ở cái chỗ close. Amount of là 100 A, cái là 456 currency place từ cái địa chỉ ví, từ cái tài khoản nội bộ của người mua. Sau khi xong thì sẽ close. Và trong trường hợp mà người mua trong trường hợp mà người trung gian không thực hiện cái xác nhận của họ thì hợp đồng sẽ ờ, close ở cái bước này. Khi mà close ở đây thì hợp đồng sẽ trả tiền từ tài khoản nội bộ của người mua về cho ví bên ngoài của người mua, đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta quy định với nhau là khách hàng là thượng đế. Thì ví dụ nếu mà cái trung gian người ta không cung cấp cái xác nhận của họ thì hợp đồng sẽ tự động sẽ chuyển tiền về cho người mua, trả tiền về cho người mua. Ok, em chạy được hợp đồng nhé. Phải điền những cái tham out đó. Đầu tiên là 28 này. Rồi đầu tiên là người bán người mua là chuyển tiền vào là thời hạn là ngày 28 này. Xong rồi người mua xác nhận thì thời hạn là ngày 29 này. Xong rồi đến người bán xác nhận thì thời hạn là ngày 30 này. Sau đến ngày trung gian xác nhận thì thời hạn là ngày mùng 1 tháng 2, mùng 1 tháng 12 này. Ok. Bắt đầu người mua chuyển 100 ADA vào từ ví bên ngoài họ vào địa chỉ, vào cái tài khoản nội bộ của người bán, đúng không ạ? Đấy, khi mà chúng ta dùng cái row ấy thì ở đây nó sẽ thay vì hiển thị cái địa chỉ thì nó sẽ hiển thị cái tên vai trò của cái row đấy, thì chúng ta sẽ thấy nó dễ nhìn hơn, đúng không? Ở đây là có hai câu hỏi đặt ra cho người mua và anh ấy sẽ chọn trả lời một trong hai câu hỏi này. Ví dụ người ta chọn trả lời câu hỏi là xác nhận đã nhận được hàng chẳng hạn. Ở đây thì chúng ta xem ở chỗ transaction log này, ta thấy là hợp đồng trả 100 ADA từ tài khoản nội bộ của người bán về địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Ngược lại, ví dụ người người mua không đưa ra lựa chọn, không đưa xác nhận nhé, thì hợp đồng mặc định là người mua đã nhận hàng rồi. Ở chỗ này tham ao này, thì hợp đồng cũng sẽ trả tiền 100 ADA từ tài khoản nội bộ của người bán cho địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Quay lại, nếu mà người mua xác nhận là chưa nhận được hàng và lúc này người bán xác nhận là đã ra được hàng rồi, thì tức là ở lúc này sẽ xảy ra mâu thuẫn giữa người mua và người bán, đúng không ạ? Thì lúc này mình sẽ cần người trung gian cung cấp thông tin. Thì ví dụ người trung gian không cung cấp thông tin đấy thì sẽ tham out. Như vậy hợp đồng sẽ mặc định là trả tiền về cho người mua. Còn nếu mà người trung gian cung cấp là thông tin là người mua đã nhận được hàng thì sẽ trả tiền về cho người bán. Ví dụ người mua chưa nhận được hàng thì sẽ trả tiền về cho người mua. Ok. Thì trong bài tập thứ chất thì em có yêu cầu thêm một cái là hợp đồng của mình sẽ có thêm tiền thế chấp của người mua và người bán, để cái hợp đồng sẽ dùng cái tiền đấy để trả phí cho người trung gian trong trường hợp mà xảy ra mâu thuẫn giữa người mua và người bán, đúng không ạ? Thì ở đây em sẽ kéo cái này ra để tạm dòng một bên này, thu gọn nó vào cho dễ nhìn này. Đấy thì ở đây em sẽ thêm một cái when dùng để người mua người ta chuyển cái tiền thế chấp của họ vào hợp đồng. Em ví dụ là chuyển thế chấp là 10A currency cũng là love space.
và chuyển vào tài khoản nội bộ của người mua. Sau đó là chúng ta cũng đợi người bán người ta chuyển cái tiền thế chấp của người bán vào trong hợp đồng. Sau khi người mua và người bán đã chuyển tiền thế chấp của mình vào hợp đồng xong thì lúc này người mua mới bắt đầu chuyển cái tiền ký quỹ của mình vào hợp đồng. Và trong trường hợp mà ở đây ví dụ khi mà tham out nhé, khi mà tham out thì em sẽ dùng close và close ở chỗ này, tức là nếu mà người mua không chuyển tiền thế chấp của mình vào hợp đồng, thì hợp đồng sẽ close và sẽ không có điều gì xảy ra cả. Nếu mà người bán không chuyển tiền thế chấp của người mình vào hợp đồng thì hợp đồng sẽ close ở chỗ này, và tiền thế chấp của người ADA của người mua sẽ được hoàn trả lại về cho cái địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Sau khi người mua và người bán đã chuyển tiền thế chấp của mình vào hợp đồng thì sẽ bước tiếp theo là người mua sẽ chuyển 100 ADA ký quỹ của mình vào người bán, đúng không? Và trong trường hợp mà có xảy ra tranh chấp thì lúc này hợp đồng sẽ ờ, thanh toán tiền thế chấp cho đến trả phí cho người trung gian, đúng không ạ? Thì ở bước này ví dụ như là người trung gian xác nhận là người mua chưa nhận hàng thì trước khi close hợp đồng ờ, ta sẽ phải lấy tiền thế chấp của người bán để trả cho người trung gian. Thì người tiền là người trung gian này account 10 ADA là tiền thế chấp này, 1 2 3 4 5 6 update currency từ từ cái tài khoản nội bộ của người bán, đúng không ạ? Tại vì người trung gian chưa nhận được hàng mà, thì người bán là người cung cấp sai thông tin thì người bán sẽ phải là người chi trả cái khoản phí đấy cho người trung gian. Và sau khi trả thì hợp đồng sẽ close để cho cái số tiền được lấy để số tiền từ tài khoản nội bộ của người mua sẽ trả về cái địa chỉ ví của người mua. Tiếp theo khi mà người trung gian xác nhận là người mua đã nhận hàng thì lúc này có nghĩa là người mua cung cấp sai thông tin cho hợp đồng, đúng không ạ? Thì ngoài người mua phải trả lại 100 ADA cho người bán ra thì người mua còn phải trả 10 ADA tiền cái phí cho người trung gian đấy. Em copy luôn cái p bên trên nhé, paste này em cho vào đường dưới này, xóa cái color đi. Ở đây thì chúng ta sẽ lấy từ người mua để trả cho người trung gian. Ok, và cuối cùng là chúng ta sẽ sửa lại cái timeout này. Đầu tiên là người bán gửi tiền thế chấp vào thì sẽ timeout vào ngày 28. Xong rồi người mua thế chấp vào ngày 29 này. Xong rồi người mua chuyển ký quỹ vào ngày 30 đây. Xong rồi người mua xác nhận ngày mùng 1 này. Người bán xác nhận vào ngày mùng 2 này. Và trung gian xác nhận vào ngày mùng 3. Ví dụ thế. Ban đầu người mua chuyển 10 ADA vào thế chấp này. Xong rồi người bán chuyển 10 ADA vào thế chấp này. Em test trường hợp mâu thuẫn nhé. Tiếp theo là người mua sẽ chuyển 100 ADA vào cho người bán này. Người mua xác nhận là chưa nhận được hàng này. Người bán xác nhận là đã ra được hàng rồi này. Thì vậy chúng ta sẽ cần trung gian. Nhưng mà trong trường hợp mà ví dụ trung gian họ không cung cấp thông tin, đúng không? Thì cái số tiền thế chấp vẫn được trả lại cho người bán và người mua, bởi vì người trung gian chưa chưa làm được cái gì mà ờ, người trung gian chưa tham gia vào hợp đồng thì anh ấy sẽ chưa nhận được cái tiền thế chấp này. Thì 10 đô la tiền 10 đô la tiền thế chấp sẽ được trả về cho người bán và trả về cho cả người mua. Ví dụ người trung gian chọn là người mua đã chưa nhận được hàng thì 10 ADA của người bán sẽ được trả cho người trung gian làm chi phí, và 110 ADA của người mua sẽ được hoàn trả lại về cho người mua. 110 ADA là bao gồm tiền ký quỹ và tiền thế chấp. Còn nếu mà người trung gian xác nhận là người mua đã nhận hàng rồi thì 100 ADA của người mua sẽ được trả cho người bán này, 10 ADA của người mua sẽ được trả phí cho người trung gian này, và 10 ADA thế chấp ban đầu của người bán sẽ được hoàn trả lại về cho người bán. Ok. Vậy là em đã chốt xong cái hợp đồng của anh chị có câu hỏi gì không ạ?
nếu mà không có câu hỏi gì thì em sẽ lưu cái hợp đồng này lên GitHub nhé, để nếu mà anh chị cần tham khảo thì sẽ có thể xem được cái hợp đồng này. Ok, lát em sẽ gửi đến GitHub. Ờ, quay lại cái bài của mình, cái slide của mình. Thì ở đây anh chị đã thấy em dùng cái role này đúng không? Thì tác dụng của cái role token này, nó sẽ đại diện cho một cái vai trò trong cái hợp đồng, và bản chất của nó là một cái NFT. Khi mà mình triển khai cái hợp đồng này lên blockchain ấy, nếu mà cái hợp đồng ấy sử dụng cái role token này thì nó sẽ, cái bước triển khai nó sẽ, ngoài việc tạo ra cái UTXO cho hợp đồng, nó sẽ tạo ra thêm những cái NFT cho từng cái vai trò một trong cái hợp đồng đấy. Và cái NFT này sẽ được gửi về cái địa chỉ ví của từng bên tham gia hợp đồng. Thì khi mà các bên thực hiện các giao dịch, ví dụ như là gửi tiền này, hoặc là lựa chọn này, hoặc là rút tiền này, thì sẽ cần phải sử dụng cái role token này để xác thực danh tính của mình. Ví dụ nhé, ở cái mô hình ở cái hộp mô hình Malo và LTO này, nếu mà cái hợp đồng swap này mà chúng ta sử dụng cái role token ấy, thì ở cái bước triển khai hợp đồng lên blockchain này, thì ngoài việc tạo ra cái UTXO này để lưu hợp đồng ra nhé, thì cái giao dịch này nó sẽ tạo thêm một cái NFT để đại diện cho bên mua token ở bên A, và một cái NFT nữa đại diện cho bên bán token ở bên B. Và cái NFT đầu tiên này nó sẽ được gửi về cái địa chỉ ví của A, và cái NFT thứ hai nó được gửi về cái địa chỉ ví của B. Thì khi mà bên A muốn deposit, muốn chuyển tiền vào hợp đồng, thì tại vì hợp đồng này chúng ta sử dụng cái raw token chứ chúng ta không sử dụng address và địa chỉ, đúng không ạ? Thì để mà nốt của Cardano ấy, cái script này xác thực xem là có đúng là A chuyển tiền vào hay không, thì A sẽ phải sử dụng cái NFT này làm một cái đầu vào cho cái giao dịch này. Đấy. Ờ, thì nếu mà cái giao dịch này mà A không sử dụng cái NFT này, thì cái nốt của Cardano sẽ không xác thực cái giao dịch này, và cái OTO này sẽ không được chi tiêu. Cho nên bắt buộc là nếu mà A muốn deposit vào cái hợp đồng này thì phải kèm thêm một cái NFT dành cho A, và cái đầu ra của các giao dịch này thì nó sẽ hoàn trả lại cái NFT đấy, hoàn trả lại cái NFT cho A để A có thể dùng ở các bước tiếp theo. Tương tự thế, ví dụ như là B muốn chuyển 10 cái token vào cái hợp hợp đồng này, thì ví dụ như trước kia chúng ta không sử dụng hợp đồng mà chúng ta không sử dụng cái raw token mà chúng ta sử dụng cái address, đúng không ạ? Thì B chỉ việc cung cấp cái signature thôi. Cái script sẽ check xem là có đúng là cái địa chỉ ví của B là người thực hiện deposit vào hợp đồng hay không, và nếu mà nó khớp với nhau thì cái giao dịch đấy sẽ được lưu vào blockchain. Tuy nhiên, khi mà chúng ta tạo ra cái hợp đồng swap token này mà sử dụng Pro token, thì lúc này ngoài việc cung cấp 10 token để nạp vào cái OTO này, thì B còn phải sử dụng cái NFT vai trò này, cái token vai trò của B này, sử dụng vào là một cái đầu vào cho cái giao dịch thứ ba này, để cho cái nốt của Cardano có thể xác thực xem là đúng là người B này ờ, là người thực hiện cái hành động deposit vào cái hợp đồng. Và sau khi cái giao dịch thứ ba này được thực hiện thì nó sẽ tương tự như trước kia, nó cũng trả về một cái NFT cho B. Đó. Thế là khi mà chúng ta hợp đồng, chúng ta sử dụng cái raw token thì cái mồi của nó sẽ như thế này.
anh chị đã hiểu chưa? Nếu mà hiểu thì anh chị có thể nhấn số 1 vào trong phần chat cho em nhé. Nhưng mà cái role token này thì khi nào thì nên dùng ạ? Bởi vì nếu mà dùng role token này thì cái đầu vào nó sẽ phải nhiều tham số hơn. Nếu mà mình sử dụng cái Road token này nhé, thì khi mà triển khai hợp đồng này đúng không, thì nó sẽ mint ra hai cái token NFT này. Vấn đề là ai sẽ là người trả phí để đúc ra hai cái token này, thì chính là cái người triển khai cái hợp đồng này lên lên blockchain. Vậy thì lợi ích của cái nhược điểm của nó là sẽ tốn thêm chi phí đúng không? Vậy thì cái lợi ích của nó là gì? Thì quay lại cái phần slide. Cái lợi ích của nó là có thể dùng để chuyển chuyển giao quyền và nghĩa vụ từ người này sang người khác. Ờ, em lấy ví dụ như cái hợp đồng chuyển giao dịch tài sản mà cần ký quỹ. Ví dụ như mình tạo ra cái role token cho người trung gian đúng không, nhưng mà trong quá trình thực hiện hợp đồng, người trung gian người ta thấy là mình ờ, không thể tham gia vào hợp đồng này, thì người ta có thể tạo một cái giao dịch bình thường trên Cardano ấy, để chuyển cái role token này từ địa chỉ ví của mình sang một địa chỉ ví của người khác. Và lúc này khi mà người ta nhận được cái NFT token đại diện cho cái vai trò người trung gian ấy, thì người ta có thể tham gia vào quá trình cung cấp xác nhận ờ, cho hợp đồng với một cái vai trò là người trung gian. Thì lúc này là cái nghĩa vụ ờ, xác nhận là người mua đã nhận hàng hay chưa đã được chuyển giao từ người trung gian này sang người trung gian khác. Và lúc này cái quyền ở đây là gì, tức là khi mà người trung gian xác nhận luôn thì anh ấy sẽ nhận được một cái khoản phí là thế chấp của bên A, hoặc là của bên bán, hoặc là bên mua đúng không. Thì đấy sẽ là cái quyền lợi mà anh ấy sẽ nhận được khi mà anh ấy ờ, ờ, quyền lợi mà sẽ được chuyển giao từ người trung gian này sang người trung gian khác. Và đấy em lấy một ví dụ, một cái hợp đồng thừa kế tài sản đi. Ví dụ ờ, người người ông muốn để lại cho người cha, người bố, 10.000 ADA chẳng hạn, nhưng mà với điều kiện là năm 2035 mới được rút ra khỏi hợp đồng đó. Thì người ông sẽ tạo ra một cái hợp đồng Malo nhé, sẽ chuyển vào đấy 10.000 ADA và chờ đợi đến năm 2035 thì người bố mới có thể rút tiền ra khỏi cái hợp đồng đấy. Nhưng mà sau này ví dụ người bố muốn chuyển cái quyền lợi để chuyển cái 10.000 ADA đấy cho người con chẳng hạn, thì người bố chỉ việc chuyển cái raw token, cái vai trò đại diện cho vai trò người bố ấy, chuyển từ địa chỉ ví của người bố sang địa chỉ ví của người con thôi. Thì đến năm 2035 người con có thể sử dụng cái raw token đấy để xác thực giao dịch và rút tiền 10.000 ANA về cái địa chỉ ví của người bố, về địa chỉ ví của người con. Thì cái lợi ích của sử dụng cái raw token này nó ở cái chỗ đấy. Quan trọng lắm là chuyển giao quyền và nghĩa vụ từ người này sang người khác. Hoặc là có một cái bài toán mà ở trong cái khoa của thầy Hùng có một cái ví dụ về gồng lãi chẳng hạn. Ví dụ như một người muốn gồng lãi ADA, thì anh ấy sẽ ờ, chuyển số ADA của mình vào một cái hợp đồng. Ờ, và cái điều khoản của hợp đồng đấy là ví dụ sau 10 năm thì mới được rút ADA ra khỏi hợp đồng đấy chẳng hạn, để tránh việc anh ấy bán non. Thì ví dụ ờ, sau một khoảng thời gian anh ấy thấy cái ADA đã tăng giá cao quá, hoặc là anh ấy có việc cần gấp, muốn rút ADA ra khỏi hợp đồng. Nhưng mà ở cái thời điểm đấy thì anh ấy chưa rút được, tại vì cái điều khoản hợp đồng là phải đợi 10 năm mới được rút mà. Thì anh ấy sẽ có thể bán cái raw token đấy cho người khác với một cái chi phí rẻ hơn. Ví dụ trong cái hợp đồng đấy là nó đang lưu trữ 10.000 ADA chẳng hạn, thì anh ấy sẽ có thể bán cái raw token đấy với giá là 8.000 ADA thôi, chịu lãi 20%. Thì ví dụ ai mà trả 8.000 ADA cho cái người đấy để mua lại cái raw token đấy,
Thì sau này sau 10 năm thì anh ấy sẽ có thể dùng cái role token đấy để anh ấy rút được 10.000 ADA ra khỏi cái hợp đồng đấy, thì nó cũng sẽ đóng vai trò ví dụ như là dùng để trao đổi và mua bán giá trị hợp đồng chẳng hạn. Ừ, Ok, em mình sẽ định. hiểu rồi ạ. Vâng. Ừ, vẫn quay lại cái slide sơ đồ đúng không? Mình hỏi tí. Đấy ạ. Ừ, thế thì cái bởi vì ngay từ ban đầu cái quan trách của mình ấy nó đã có sẵn cái role rồi ấy, thì tất cả các đầu vào, ví dụ ngay từ giao dịch một này, xong mình có một cái tại UTXO 3 này, đấy mình có cái manual contract ấy, thì trong cái contract cái đấy mình đã có sử dụng cái role rồi, thì tất cả Vâng, các giao dịch thứ hai, giao dịch thứ ba thì đầu vào của nó đều là NFT đúng không ạ? Bởi đúng vì rồi, tất cả các giao dịch sau nó đều phải dùng chung contract đấy mà. đúng rồi, đúng rồi. À, Tại vì lúc này cái nội dung của hợp đồng Mado này, để em quay lại cái phần đấy. Cái nội dung của Mado này nó sẽ như này, ở đấy nó sẽ không phải là địa chỉ nữa, mà sẽ là cái role và tên của cái role đấy là người mua này. Thì khi mà muốn xác thực một cái giao dịch này thì phải cung cấp đúng cái NFT có tên là người mua. Thì vậy cái script này nó sẽ check xem là cái NFT đấy có được sử dụng trong cái giao dịch số 2 này hay không, và cái tên của NFT đấy nó có đúng là cái tên người mua này hay không, thì đấy là cái giao dịch này mới được xác thực. Còn nếu mà không sử dụng cái NFT đấy trong giao dịch số 2, hoặc là chị sử dụng NFT nhưng mà NFT token của một cái hợp đồng khác chẳng hạn, thì nó cũng không thể nào ừm, xác thực được cái giao dịch số 2 đâu. ok ạ, hiểu rồi ạ. Nhưng mà ok. Ờ, ok, em sẽ chuyển sang một cái hợp đồng cho vay có lãi nhé. Cho vay có lãi thì ý nghĩ của nó là người sẽ có hai bên tham gia vào hợp đồng, một bên là người cho vay và một bên là người vay tiền. Thì điều khoản của hợp đồng là người cho vay sẽ chuyển ADA của mình vào hợp đồng, hợp đồng sẽ thanh toán ADA cho người vay tiền, và sau một khoảng thời gian thì người vay tiền phải chuyển lại cái số tiền gốc ban đầu cộng thêm một ít lãi để trả lại cho người cho vay. Thì ở đây em sẽ tạo nhanh cái hợp đồng đấy. Đầu tiên là mình sẽ đợi người cho vay chuyển tiền vào hợp đồng này. Ừm, Người cho vay 120 đi, 1 2 3 4 5 6. Currency Lovelace vào cái tài khoản nội bộ của người vay tiền. Sau khi chuyển tiền vào hợp đồng xong thì hợp đồng sẽ chuyển cái số tiền này cho người người vay tiền luôn. Thì sẽ lấy từ tài khoản nội bộ của người vay tiền này, số tiền là 100 ADA này. Và ở đây khi mà trả tiền thì chúng ta sẽ chọn là trả tiền ra bên ngoài luôn, chứ không trả vào trong tài khoản nội bộ nữa. Trả tiền ra bên ngoài thì người vay tiền người ta sẽ có thể sử dụng số tiền này luôn. Sau khi người vay tiền nhận được cái số tiền 120 này rồi, anh ấy sẽ sử dụng cái số tiền đấy, và sau một khoảng thời gian thì anh ấy sẽ có cái nghĩa vụ phải trả lại cái số tiền này cho người cho vay cộng thêm một cái khoản lãi. Thì chúng ta sẽ đợi trong một khoảng thời gian này, thì người vay tiền sẽ phải contract currency interface này, trả về cho người cho vay này. Và
ở đây là đóng hợp đồng này. Cái số tiền mà người người vay tiền cần phải chuyển vào thì sẽ bao gồm 100 ADA tiền gốc ban đầu và cộng thêm ví dụ 10% tiền lãi chẳng hạn thì là 10 ADA nữa. Thì em sẽ dùng một cái khối lệnh cộng này, 100 ADA cho vào, copy cái này, bớt đi một số không này, cho vào đây. Thì cái giá trị này nó sẽ bao gồm, nó sẽ thành tổng của 100 ADA và 10 ADA là 110 ADA đúng không? Thì em sẽ ghép vào đây thì chúng ta sẽ có được một cái hợp đồng cho vay có lãi. Chạy từ 2 tháng này, ngày 20 ngày 30 đi. Thì cái chạy thử xem là đúng chưa nhé. Bắt đầu người cho vay sẽ chuyển 100 ADA vào tài khoản nội bộ của người vay tiền. Sau đó người vay tiền sẽ, sau một khoảng thời gian thì người vay tiền sẽ trả lại 110 ADA vào cái tài khoản nội bộ của người cho vay. Và khi hợp đồng close thì 100 ADA, 110 ADA sẽ được trả từ cái tài khoản nội bộ của người cho vay về cái địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay. Ok. Ở đây anh chị có thể thấy một cái trường hợp là ví dụ như là sau khi người cho vay người ta chuyển 100 ADA vào hợp đồng để cho người vay tiền, thì ví dụ nhé, mà người vay tiền người ta không trả lại 110 ADA thì sẽ sao ạ? Ví dụ ở chỗ này là time out này, mà người vay tiền không không trả lại 110 ADA thì hợp đồng sẽ kết thúc đúng không ạ? Và người người vay tiền sẽ mất đi cái số tiền mà anh ấy đã cho vay. Thì cái giải pháp cho cái vấn đề này tí nữa em sẽ hướng dẫn. Bây giờ chúng ta sẽ tập trung vào cái phần tham số hóa hợp đồng. Thì từ trước đến giờ là em cũng hướng dẫn mọi người cách điền những cái thông tin của hợp đồng này là theo cách cố định đúng không? Fix cứng. Thì ví dụ như là số tiền là bao nhiêu này, xong rồi hay là token gì này, thời hạn là bao nhiêu này thì chúng ta vẫn điền điền cố định vào hợp đồng như này. Nhưng bây giờ chúng ta có thêm một cách kết hợp là ngoài việc viết cố định này chúng ta có thể ờ, chọn theo cái kiểu là tham số. Ví dụ đây em đặt số này là ờ, số tiền gốc. Đấy em cũng xóa cái này đi, copy cái bên trên này cho xuống dưới này. Ờ, ở đây em cũng xóa cái mana ở trên này đi, ghi cái số tiền gốc cho ở đây. Và tại vì cái số tiền gốc này tham số hóa rồi cho nên là mình sẽ không biết là số tiền gốc này là bao nhiêu đúng không? Thì để tính được 10% của cái số tiền gốc này thì chúng ta sẽ sử dụng cái công thức như này. Chúng ta sẽ lấy số tiền gốc này nhân với 10 rồi sau đó chia cho 100. Thì em kéo cái phép nhân này ra này, số tiền gốc này rồi nhân với cả 10 này, sau đó mới chia cho 100 này, cho cái này vào đây này, xong rồi viết 100 vào cái chỗ này. Ở đây chúng ta sẽ nếu mà anh chị lấy 10 chia cho 100 trước rồi mới nhân với cái số tiền gốc thì cái hợp đồng Malo nó sẽ báo lỗi và sẽ không thực hiện đâu. Tại vì nếu mà mình lấy 10 chia cho 100 thì nó sẽ ra một cái số thập phân 1/10. Nhưng mà những cái giá trị được sử dụng trong hợp đồng Malo đó chỉ là số nguyên thôi chứ nó không thể là sử dụng số thập phân được. Cho nên là để tính được 10% của cái số tiền gốc đấy thì chúng ta phải lấy số tiền gốc nhân với 10, sau đó mới chia ra 100 thì nó sẽ ra được một cái số nguyên. Thì ở đây em kéo cái số tiền này vào cái phần số tiền người cho vay cần phải trả lại này. Và ở đây cái thời hạn của hợp đồng thì mình có thể tham số hóa những cái thông tin này được. Ví dụ như là ở đây em sẽ chọn tham số này và điền tên cho cái tham số đấy. Đấy, em thấy. Ví dụ cái tham số đầu tiên là thời hạn ờ, người cho vay chuyển tiền vào hợp đồng, thời hạn người vay tiền trả lại tiền này. Đấy thì khi mà ừm, mình khi mà triển khai hợp đồng ấy thì nó sẽ có những cái chỗ để cho mọi người có thể điền
cái thông tin đã được tham số hóa vào. Ví dụ ở đây khi mà em chạy giả lập nhé, thì nó sẽ hiển thị ra những cái ô để cho mình điền cái thông tin đã được tham số này. Ví dụ như là thời hạn người cho vay chuyển tiền hợp đồng, thì ở đây em sẽ chọn là ngày 28 này. Thời hạn người vay tiền trả lại tiền thì ở đây em sẽ chọn là ngày 30 này, ví dụ thế. Còn số tiền gốc ban đầu là 100 ADA này, 1 2 3 4 5 6. Ok, chúng ta cũng bắt đầu quá trình test hợp đồng dạng một sản phẩm như bình thường, thì nó vẫn chạy như bình thường thôi. Ok. Thì cái ờ, cái ưu điểm của cái tham số hóa này là gì? Ờ, ví dụ như là tham số là các thông tin có thể thay đổi trong hợp đồng này. Tham số hóa giúp cho việc sử dụng lại các hợp đồng trở nên dễ dàng hơn. Tức là khi mà anh chị muốn thay đổi những cái điều khoản trong hợp đồng, ví dụ như là cái số tiền gốc ban đầu là bao nhiêu này, hay là ai là người thanh toán, bên nào là bên cho vay, bên nào là bên vay này, hoặc là cái thời hạn thanh toán là bao lâu rồi, thì chúng ta có thể hoàn toàn thay đổi những cái thông tin đấy khi mà chúng ta triển khai hợp đồng lên blockchain. Chỉ chúng ta không cần phải vào cái phần đoạn mã hay là vào Blockly để sửa lại những cái thông tin đấy nữa. Thế thì ở đây em lấy một cái ví dụ về cái hợp đồng tài chính ở truyền thống này. Thì ở đây anh chỉ thấy là những cái chỗ chấm này là nó cũng giống như là những cái tham số mà người ta có thể ờ, ờ, điền vào khi mà người ta sử dụng cái hợp đồng đấy, đúng không ạ? Còn những cái phần điều khoản bên dưới là những cái điều khoản cố định của hợp đồng, thì những cái này sẽ không bao giờ thay đổi. Còn những cái chỗ chấm chấm này này, nó sẽ liên quan đến những cái thông tin của các bên tham gia hợp đồng. Ví dụ như là địa chỉ là gì, địa chỉ ví là gì này, xong rồi số lượng token là muốn chuyển tiền vào hợp đồng là bao nhiêu, và xong thời hạn là bao nhiêu này, thời hạn là bao lâu này, thì nó sẽ điền vào những cái vị trí này. Thế thì chị Hà có nhắn là số tiền trả lại phải là số tiền gốc nhân với 110, đúng rồi, đúng rồi. Số tiền gốc, đúng rồi, đúng rồi. Sorry, đây đúng không ạ? Đúng rồi, nhân với 110/100. Ok. Hoặc là có thể lấy um, đây là 10% nữa. Và chúng ta có thể dùng một cái lệnh dùng cái phép tính cộng cộng cái 10% này vào, thêm vào cộng với cái số tiền gốc đó, thì cũng ra số tiền các thanh toán. Ok, em cảm ơn chị Hà. Ờ, thì sau khi mà anh chị đã hiểu được cái chỗ tham số vào hợp đồng ấy chưa? Thì nhìn vào cái hợp đồng tài chính truyền thống này thì chắc chúng ta cũng hiểu được cái tham số hợp đồng nó có tác dụng gì, đúng không ạ? Thì anh chị có thể thấy được cái cơ hội ờ, một cái mô hình kinh doanh từ cái việc tham số hóa hợp đồng này không ạ? Các anh chị nào thấy được một cái mô hình kinh doanh từ cái việc tham số hóa hợp đồng này không ạ? Viết thuê hợp đồng, đúng, cũng cũng gần giống rồi, viết hợp đồng thuê ấy. Ờ, cũng đúng ạ. Tại vì mỗi chúng ta thì sẽ có ờ, có cuộc sống và công việc riêng, đúng không? Thì trong cuộc sống hàng ngày của mọi người sẽ có thể bắt gặp được những cái tình huống, những cái vấn đề mà chúng ta có thể giải quyết được bằng cái hợp đồng thông minh, đặc đặc biệt là hợp đồng thông minh Malo. Thì những cái vấn đề mà anh chị gặp phải đấy cũng có thể là những cái vấn đề mà người khác gặp phải. Cho nên là khi mà chúng ta học được cái tham số hợp đồng ấy, thì anh chị hoàn toàn có thể xây dựng một cái hợp đồng Malo để giải quyết những cái vấn đề đấy. Và những cái thông tin trong hợp đồng này anh chị sẽ tham số hóa nó đi, và sẽ ờ, coi như là viết một cái hợp đồng mẫu ấy. Thì sau đấy anh chị sẽ đẩy cái hợp đồng mẫu này lên một cái website chẳng hạn. Để làm gì? Để bán cái hợp đồng đấy. Ví dụ như là những cái người dùng phổ thông chẳng hạn,
người ta muốn sử dụng hợp đồng của anh chị để giải quyết những cái vấn đề của người ta. Ờ, Tại vì khi mà sử dụng hợp đồng thông minh trên blockchain thì nó sẽ nhanh này, tiết kiệm này, xong rồi an toàn bảo mật này, không không cần phải trung gian này. Đấy, thì nó sẽ rất có nhiều lợi ích. Nhưng mà người ta lại không muốn mất thời gian để học cái ngôn ngữ Malo này, thì người ta có thể lên lên một cái website để mua những cái mẫu mẫu hợp đồng của anh chị, và người ta sẽ trả cho anh chị khoảng vài ADA, 5 đến 10 ADA trả mỗi lần người ta mua hợp đồng. Đấy, thì khi mà người ta mua hợp đồng xong, công việc của người ta còn lại chỉ là điền những cái thông tin đã được tham số thôi, ví dụ như là số tiền là bao nhiêu này, xong rồi thời hạn là cái gì này, xong rồi token, cái policy của token là cái gì này. Đấy. Thì đây hoàn toàn có thể là một cái mô hình kinh doanh, tạo ra một cái nguồn thu nhập thụ động cho mọi người. Thì trong trong phần 13 em có xin một cái đề xuất để làm một cái website có hai cái tính năng chính. Một cái tính năng là cho phép cho phép triển khai hợp đồng này lên blockchain, và thực hiện những cái hành động ví dụ như là deposit hay là lựa chọn một cách trực quan, tức là thì người dùng phổ thông người ta chỉ việc bấm thôi. Chứ không, người ta không phải dùng những cái câu lệnh CLI để người ta có thể tạo được ra được những cái giao dịch triển khai và tương tác vào đồng đấy. Nó giống như cái playground mà mình sử dụng ấy. Thì playground chỗ cái chỗ simulator ấy, thì simulator là chỉ giả lập thôi đúng không, thì cái website nó sẽ có những cái tính năng giống cái simulator đấy, nhưng mà nó sẽ triển khai hợp đồng lên blockchain, lên bên net luôn. Và ngoài cái tính năng đấy ra thì cái website của em nó sẽ đóng vai trò là một cái marketplace cho mọi người có thể mua bán giao dịch những cái hợp đồng của mình lên blockchain, lên cái marketplace đấy. Thì nếu mà được fan thì nó sẽ là một cái chỗ anh chị có thể tạo ra và gửi và bán hợp đồng của mình lên lên cho những người khác dùng, đúng không ạ? Em thấy đây là một cái nguồn thu nhập khá là ok đấy, tại vì ờ, có thể là bây giờ cái hợp đồng thông minh này chưa có nhiều người sử dụng, nhưng mà em nghĩ tương lai nó sẽ có rất là nhiều người sử dụng. Ví dụ như cái việc gửi thư chẳng hạn, khoảng 10 đến 15 năm trước thì người ta toàn gửi bằng bưu điện thôi đúng không ạ, viết thư giấy xong rồi gửi qua bưu điện. Nhưng mà bây giờ anh chị thấy rằng người ta sử dụng email rất là nhiều và có thể coi như là sử dụng thường xuyên trong công việc hàng ngày đúng không ạ. Thì cái blockchain này tương lai em nghĩ là trong 3 đến 5 năm nữa chẳng hạn, hoặc là 10 năm nữa chẳng hạn, thì cái việc ứng dụng của nó và ờ, cái việc production ấy, ờ, mọi người sẽ nó sẽ tiện dụng với mọi người hơn, và sẽ có rất là nhiều người giao dịch trên blockchain. Và khi khi mà người ta thực hiện những cái giao dịch trên những cái nền tảng blockchain ấy, thì người ta rất cần những cái hợp đồng thông minh này để đảm bảo rằng cái giao dịch của người ta là an toàn và không cần phải tin cậy vào một bên nào khác. Thế thì khi một cái cái thời cơ đấy đến thì việc bán những cái mẫu hợp đồng này sẽ là một cái nguồn thu nhập khá hay cho mọi người. Ok, vậy bây giờ em sẽ làm sẽ cải tiến lại cái hợp đồng này nhé, hợp đồng cho vay lấy lãi này. Thì như em có ví dụ lúc trước ấy, nếu mà người người vay tiền mà người ta không trả lại cái số tiền người ta đã vay, thì coi như là cái người cho vay người ta sẽ mất cái tiền luôn. Vậy thì để đảm bảo cho người ờ, cho vay này sẽ luôn luôn nhận được cái số tiền mà họ đã cho vay, thì ở hợp đồng này chúng ta sẽ có thêm một cái bên tham gia vào hợp đồng là người bảo lãnh cho cái người vay tiền này. Thì cái hợp đồng này nó sẽ có những cái bước như này. Đầu tiên là cái người bảo lãnh người ta sẽ ờ, gửi chuyển số tiền vào hợp đồng, để cái số tiền mà người bảo lãnh chuyển vào sẽ bằng cái số tiền mà người người vay tiền người ta cần phải trả, đúng không ạ? Nếu mà trong trường hợp mà người vay tiền người ta có trả lại cái số tiền đấy cho người cho vay, thì ok, mọi việc thì cái người bảo lãnh sẽ nhận lại được cái số tiền mà người anh ấy đã chuyển vào hợp đồng. Nhưng trong trường hợp mà người vay tiền mà anh ấy quỵt nợ chẳng hạn, anh ấy trốn nợ chẳng hạn, thì lúc này hợp đồng sẽ lấy cái số tiền mà người bảo lãnh đã chuyển vào ban đầu để trả lại cho người cho vay.
thì lúc này cái hợp đồng cho vay có lãi này sẽ có tính ứng dụng cao hơn, đúng không ạ? Nó sẽ đảm bảo lợi ích của người cho vay. Ok, em sẽ ờ, tạo ra hợp đồng mình nhé. Ban đầu là mình sẽ đợi người bảo lãnh chuyển tiền trước vào action deposit. Người bảo lãnh này. Số tiền ờ, tùy vào cái luật chơi của từng người nhé, có thể là trong con người thì chỉ cần trả lại số tiền gốc cho người cho vay là được rồi, nhưng mà cũng có những cái luật chơi mà cần phải trả lại cả số tiền gốc cả số tiền lãi nữa, thì đấy là tùy tùy quy định của từng người. Thì ở đấy em sẽ yêu cầu là người bảo lãnh phải phải gửi vào số tiền bằng ờ, số tiền gốc thôi, ví dụ thế, hoặc là cả số tiền lãi đi, cả gốc và lãi đi, thì chúng ta sẽ copy cái này, chúng ta sẽ chèn nó vào đây, copy cái lớp place này. Khi mà người bảo lãnh chuyển tiền vào hợp đồng thì sẽ chuyển thẳng vào cái tài khoản nội bộ của người cho vay luôn. Thế em sẽ copy người cho vay đây này. Nếu mà người bảo lãnh không chuyển tiền vào hợp đồng thì hợp đồng sẽ close. Nếu mà người bảo lãnh đã chuyển tiền vào hợp đồng thì phải thì người cho vay lúc này người cho vay yên tâm rồi đúng không ạ, thì người cho vay sẽ bắt đầu chuyển cái số tiền gốc vào hợp đồng để cho người vay tiền, người ta mượn. Sau đó hợp đồng sẽ trả, sẽ chuyển cái tiền từ trong tài khoản nội bộ của hợp đồng sang địa chỉ ví của người vay tiền. When khi mà người vay tiền người ta trả lại cái số tiền gốc cộng với cái lãi cho người cho vay, cho người cho vay ấy, thì trước khi close hợp đồng chúng ta sẽ phải trả lại cái số tiền bảo lãnh cho người bảo lãnh, đúng không? Thì ở đây sẽ có thêm một cái lệnh pay, trả cái số tiền này cho người người nhận là người bảo lãnh, đúng không? Ở đây em sẽ chuyển thẳng sang địa chỉ ví bên ngoài của người bảo lãnh luôn. Và lấy từ cái tài khoản nội bộ của người vay tiền, nhầm, người cho vay. Trước đấy là người bảo lãnh đã chuyển vào người cho vay rồi, thì bây giờ người ta sẽ phải trả lại từ người cho vay, trả lại cho người bảo lãnh. Currency in the place. Sau khi trả lại cho người bảo lãnh rồi thì hợp đồng mới kết thúc, và lúc mà hợp đồng kết thúc thì chúng ta số tiền mà người người vay tiền ấy đã ký deposit vào hợp đồng ấy thì sẽ được trả về cho địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay. Như vậy thì giống như như vậy thì giống với người vay tiền lấy tiền của người bảo lãnh cho vay rồi ạ. Ờ, cái người bảo lãnh này, tức là bạn nam bạn đang cái gì ạ? Ừm, anh Nam đang bảo là sẽ làm như này, sẽ tương tự với người bảo lãnh, người ta cho cái số tiền của mình cho người vay tiền, đúng không ạ? Thì về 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 trong trong cái ứng dụng thực tế thì em
về về mặt logic thì nó đúng là như thế. Nhưng mà về vai trò của các bên tham gia hợp đồng thì em tình huống này sẽ phải có thêm một điều kiện hợp đồng ràng buộc giữa người bảo lãnh. Hợp đồng ràng buộc tức là như nào ạ? Ờ, em lấy ví dụ nhé, ví dụ là người bảo lãnh này, người ta có thể gửi cái bảo lãnh gửi cái số tiền bảo lãnh hợp đồng, nhưng mà người ta không bảo lãnh bằng bằng ADA, mà người ta bảo lãnh bằng một cái token nào đó, ví dụ như là một cái token đại diện cho một cái tài sản thực tế ở bên ngoài chẳng hạn, một cái một cái token mà nó được back bởi một cái tài sản thực tế ở ngoài đời ấy, đúng không? Thì ví dụ người người cho vay tiền, người ta sẽ cho vay cái ADA của mình cho người vay tiền, nhưng mà ví dụ trong trường hợp mà người vay tiền mà anh ấy không thực hiện cái nghĩa vụ của mình trả lại tiền cho người người cho vay, như vậy cái token của cái người bảo lãnh sẽ được chuyển ờ, cho người cho vay, và người cho vay sẽ dùng cái token đấy để đổi lại sang một cái tài sản ở ngoài đời thực, thì lúc đấy nó sẽ ok chưa nữa. Em nghĩ cái trường hợp này thì nó như sàn cho vay ấy, thầy, thì là cũng hợp lý. Mà nếu mà có người bảo lãnh, sàn nó cũng như người bảo lãnh, nó vẫn cái người kia muốn vay tiền nhưng mà không phải là người kia không có tiền mà đi vay rồi quỵt, mà là người kia bản chất là người ta vẫn có cái tài sản kiểu thế chấp, như sàn, các sàn Centralized hiện tại người ta cho vay ấy. Nó kiểu dạng vậy vẫn đúng mà. Có thể là họ vay bằng ADA nhưng mà họ bảo lãnh bằng một cái token Đúng token rồi, khác chẳng hạn. đúng rồi, nó dạng như vậy đấy. Thì lúc này là người bảo lãnh cũng chính là người người vay tiền đúng không ạ, nhưng mà thay vì anh ấy bảo lãnh bằng ADA thì anh ấy bảo lãnh bằng một cái token khác thôi. Như thế hợp lý hơn chưa? Ok. Ừ. Vậy chỗ này em không lấy ví dụ là ADA nhé, mà cho là một cái token khác cả. Value token này, token lên mà USDT chẳng hạn thế, USDT của token chẳng hạn. Ví dụ như vậy, thì khi mà người người vay tiền có trả lại cái số tiền đã vay cho người cho vay, thì người cho vay phải trả lại cái số tiền bảo lãnh cho người bảo lãnh nữa. Thì em copy bên trên này, ngoài em cho xuống dưới này. Cái close này thì nó sẽ chuyển từ tài khoản nội bộ của người cho vay sang địa chỉ ví của người cho vay bên ngoài. Ờ, còn nếu mà trong trường hợp mà người vay tiền không hoàn trả lại cái số tiền đấy đúng không, thì hợp đồng sẽ close, và lúc này tiền sẽ được cái token bảo lãnh sẽ được chuyển từ cái địa chỉ ví, từ cái tài khoản nội bộ của người cho vay về cái địa chỉ bên bên ngoài của người cho vay. Ok chưa? Ờ, 230. Đợi chút nhé. Em thì có chỗ nào đó đây, chúng ta phải tham số hóa cái này nữa. Cái này là thời hạn người bảo lãnh nộp tiền
nộp token bảo lãnh. Cái số lượng token bảo lãnh này chúng ta cũng có thể tham hóa được, tham số hóa được. Thì ở đây em sẽ chọn là cái constant paragraph, số token bảo lãnh này. Cái token này thì chúng ta không tham số hóa được ở chỗ token. Ok, thời thời hạn người bảo lãnh nộp token bảo lãnh này là ngày 28 đi. Thời hạn người cho vay chuyển tiền vào hợp đồng là ngày 30 đi. Thời hạn người vay tiền trả lại tiền là vài tháng sau đi. Số tiền gốc mà người cần vay là 100 ADA. Số token bảo lãnh là ví dụ 1.000 USDT đi. Thì bắt đầu người bảo lãnh cần phải nộp 1.000 USDT vào trong hợp đồng và sẽ chuyển vào cái tài khoản của bộ người cho vay. Nếu mà tiếp theo này, nếu mà người cho vay ừm, ở cái bước tiếp theo này, nếu mà người cho vay người ta không chuyển 100 ADA của mình cho người vay tiền, thế thì ở đây em phải trả lại cho người người bảo lãnh đúng không ạ? Tức là chỗ này này, ví dụ người cho vay mà người ta không chuyển tiền cho người vay tiền nhé, thì lúc này mình phải trả lại cái số tiền bảo lãnh cho người bảo lãnh. Người nhận tiền là người nhận tiền là người bảo lãnh này. Số lượng này, từ này, từ tài khoản nội bộ của người cho vay, sau đó thì hợp đồng mới kết thúc. Ok, 2830. Ví dụ người bảo lãnh chuyển 1.000 ADA bảo lãnh vào tài khoản nội bộ của người cho vay. Tiếp theo người cho vay không chuyển tiền vào hợp đồng thì hợp đồng sẽ trả lại 1.000 ADA, 1.000 USDT cho người bảo lãnh. Nếu mà người cho vay có chuyển 100 ADA vào hợp đồng để cho người vay tiền người ta sử dụng thì anh chị để ý bên dưới này, hợp đồng sẽ trả luôn 100 ADA này cho người, cho địa chỉ ví bên ngoài của người vay tiền luôn để người ta có thể sử dụng để giao dịch, thực hiện những các giao dịch khác chẳng hạn. Bây giờ hợp đồng đến bước tiếp theo là hợp đồng sẽ đợi người vay tiền hoàn trả 100 ADA tiền gốc và 10 ADA tiền lãi cho người cho vay đúng không? Nếu mà người vay tiền có khoản trả lại tiền ấy, thì hợp đồng sẽ trả lại 1.000 ADA, 1.000 USDT cho người bảo lãnh và 110 ADA cho người vay tiền. Ngược lại, nếu mà người vay tiền không hiện cái nghĩa vụ của mình, không trả lại tiền cho người cho vay, thì hợp đồng sẽ time out và hợp đồng sẽ trả 1.000 USDT về cái địa chỉ ví ban đầu, địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay. Đúng rồi ạ. Ờ, bạn Ngọc anh Ngọc người nói là trong game này người bảo lãnh chịu hết rủi ro nếu ông vay ôm tiền chạy mất. Ờ, thì ví dụ nếu mà ví dụ người bảo lãnh này là chính là người người vay tiền đi, thì nó sẽ không phải thì sẽ không còn rủi ro gì nữa đúng không ạ? Hợp đồng này nếu áp dụng vào tình huống tài chính thực tế thì có thể có nhiều rủi ro. Đây em ví dụ ở đây mình không dùng cái vai trò người bảo lãnh nữa mà nó sẽ là người vay tiền luôn. Người vay tiền.
Ok chị ạ. Thế chắc cũng được, mà cho vay cũng được, tại vì thực thế là người ta muốn hold cái USDT này. Nhưng mà người ta muốn sử dụng ADA để thực hiện những cái ứng dụng đề áp chẳng hạn, thì người ta sẽ vay ADA của người cho vay này, và người sẽ dùng USDT để bảo lãnh. Ờ, xong rồi ờ, sau khi mà người ta sử dụng xong ADA đấy thì sẽ trả lại ADA cho người vay tiền và lấy lại cái USDT của mình, chứ người ta không không muốn bán cái USDT này. Ok chị ạ. Ờ, ở đây em giới thiệu thêm những cái những cái tính năng bên dưới ở câu warning này. Ở đây cái phần warning này là Malware Playground, nó cảnh báo mình là cái policy ID này mình không đúng với cái policy, ờ, cái format của policy ID chuẩn. Format chuẩn nó phải là gồm 56 ký tự. Ngoài ra thì nó có phần metadata này, thì ở đây là nó sẽ những cái metadata này là những cái thông tin mô tả cho cái hợp đồng của mình, bao gồm là thông tin mô tả cho cái tên hợp đồng là gì này, xong rồi mô tả về hợp đồng, cái mô tả ngắn và một cái mô tả dài về hợp đồng đấy này. Có thể chọn loại hợp đồng là swap hay là ký quỹ hay là cái gì đó chẳng hạn. Ngoài ra thì nó có cho mình điền thêm những cái mô tả về những cái raw token, hay là mô tả về những cái tham số mà được sử dụng trong hợp đồng đấy. Em ví dụ nhé, em điền vào đây là loại hợp đồng thì chọn loại khác này, xong rồi tên hợp đồng là hợp đồng cho vay có lãi này. Mô tả thì em copy luôn cái này vào cái này nhé, mô tả dài. Cái mô tả về những cái role mà những cái vai trò được sử dụng trong hợp đồng này. Ờ, người cho vay ADA, người cần vay ADA, và sẽ thế chấp bằng USDT. Chúng ta có thể thêm những cái mô tả về từng cái từng cái tham số thời hạn, và thêm mô tả về những cái tham số khác, ví dụ số tiền bảo lãnh này, số USDT dùng để thế chấp này, ờ, số tiền số số ADA cần vay này. Cái format này nhé, ở đây anh chỉ để ý là ở đây chúng ta sẽ đối với cái token ADA ấy, thì bình thường là chúng ta sẽ phải điền 6 số 0 để định đổi từ ADA sang Lovelace, đúng không ạ? Thì đây, nếu ví dụ chúng ta sẽ chọn số lượng cái số 0 là 6 này, và cái currency label, cái label của cái token đấy chúng ta điền là ADA này. Thì khi mà chúng ta chạy giả lập cái hợp đồng này đấy, thì ở đây nó sẽ hiển thị ra cái cái label của cái token đấy luôn, của cái đồng tiền đấy luôn. Thì chúng ta sẽ không cần phải điền 6 số 0 sau nữa, mà chúng ta sẽ chỉ cần điền 100 thôi. Thì sẽ rút ngắn được cái phần điền thông tin này. Ngoài ra những cái mô tả mà chúng ta đã điền ở trước ấy, thì khi bấm vào những cái phần hỏi chấm này, thì nó sẽ hiển thị ra cái mô tả mà chúng ta đã điền ở phần metadata. Thì cái tác dụng của metadata là cung cấp những cái mô tả cho hợp đồng. Ví dụ như sau này anh chị tạo ra một mẫu hợp đồng và bán cái mẫu hợp đồng đấy trên một cái website chẳng hạn,
Thì những cái mô tả này là sẽ là những cái dùng để giải thích cái chức năng của từng cái tham số để có thể hiểu. Dạ. Dạ, chị Thanh hỏi gì ạ? Ok, ngoài phần metadata thì nó sẽ có thêm một cái phần là phân static analysis này, là phân tích cái hợp đồng này. Cái chức năng của cái phần này nó sẽ ờ, chạy một cái công cụ để duyệt hết tất cả những cái trường hợp có thể xảy ra của hợp đồng, và nó sẽ kiểm tra xem là hợp đồng của mình có vấn đề gì hay không. Thì ví dụ ở đây em sẽ điền những cái thông tin cần thiết cho hợp đồng này. Số token bảo lãnh là 1.000 USDT này, số tiền cần vay là 100 ADA này, thời hạn người bảo lãnh nộp token là ngày 28 này, thời hạn cho vay chuyển tiền vào là ngày 29 này, người vay trả lại tiền lãi là ngày 30 đi. Sau đó em sẽ ấn vào từng cái nút này, một cái nút là phân tích, tìm ra những cái warning này, một cái nút này là kiểm tra xem là có những cái nhánh nào mà hợp đồng không thể thực hiện được hay không, và một cái nút là kiểm tra xem là có những cái khoản tiền nào được trả lại cho các bên tham gia thông qua cái khối lệnh close hay không. Ví dụ em ấn vào warning này, thế thì nó sẽ báo là không tìm thấy cái lỗi, cái warning nào, cái cảnh báo nào trong cái hợp đồng này cả. Ừm, ví dụ nhé, ở trong cái khoản hợp đồng này em sẽ chuyển cái số tiền bảo lãnh này trả lại cho người trả cho, từ người cho vay trả cho, chỗ này phải là trả cho, đúng rồi, người vay tiền là người bảo lãnh rồi. Thì cái cái phần số lượng này em sẽ để một cái giá trị như này, ví dụ như là trả cái token cộng thêm giá trị một nữa. Ở đây tức là sao? Tức là nếu mà ừ, chỗ này nếu mà người bảo lãnh người ta nộp 1.000 USDT vào, thì ở cái bước này nó sẽ trả lại thành 1.001 USDT cho cái người bảo lãnh hay là cho cái người vay tiền, đúng không ạ? Thì ở đây em sẽ chạy cái phần phân tích nhá, thì nó sẽ báo là có một cái warning này. Ở đây nội dung của nó là partial pay này, tức là mới thanh toán được một phần thôi. Tức là trong cái tài khoản nội bộ của người cho vay ấy, nó chỉ có 1.000 cái USDT bảo lãnh ban đầu thôi, mà bây giờ hợp đồng đến cái cố lệnh này, hợp đồng cần phải trả lại 1.001 cái USDT cho người vay tiền trả lại. Thì vậy nó chỉ có 1.000 thôi, thì nó mới chỉ trả lại được một phần cho một phần số lượng USDT cho người vay tiền thôi, nó còn thiếu một USDT nữa. Thì đây nó hiển thị ra một cái cảnh báo là hợp đồng chỉ thực hiện được thanh toán được một phần thôi. Và ở dưới là nó sẽ list ra cái những cái hành động để đến được đến được cái hành động, đến từ cái action này. Ở đây nó có giải thích này. Hợp đồng cần cần phải trả 1.004 USDT từ người cho vay cho người vay tiền, nhưng mà nó chỉ có 1.000 USDT này. Đấy thì nó sẽ cung cấp ra những cảnh báo khi mà ví dụ mình thiết kế ra hợp đồng lỗi chẳng hạn, thì chúng ta có thể sử dụng những cái công cụ này để check xem là hợp đồng mình có vấn đề gì hay không. Đấy, em xóa đi cái này nhé. cái ờ, cái ờ, cái, cái check thứ hai nữa là nó sẽ kiểm tra xem là có những cái nhánh nào trong hợp đồng mà nó không thể đi đến, hoặc là không thể thực hiện được hay không. Em lấy ví dụ là, ví dụ chúng ta tạo ra một cái lệnh choice đi, một cái lệnh choice cho người
người ta chọn giá trị từ một đến một chẳng hạn, từ một đến hai chẳng hạn, ví dụ thế. Xong ở dưới là mình có thêm một cái câu lệnh if để rẽ nhánh mày theo cái giá trị mà người ta đã chọn, đúng không? Thì ở đây cái phần ờ, observation chúng ta sẽ điền là giá trị greater than lớn hơn lớn hơn 3 chẳng hạn, thì làm cái gì đó ở đây. Còn ví dụ lớn hơn, phần trường hợp ngược lại thì close chẳng hạn. Đấy, thì khi mà xem cái hợp đồng này, chúng ta có thể đây là cái bên tham gia hợp đồng này, anh ấy chỉ có thể chọn từ giá trị từ một đến 2 thôi. Vậy thì khi mà hợp đồng kiểm tra cái giá trị mà anh ấy đã lựa chọn có lớn hơn 3 hay không, thì nó không không đúng, đúng không? Nó luôn luôn sai đúng không ạ? Tại vì người ta chỉ thử chọn từ một đến 2 thôi mà. Vậy thì cái nhánh cái này sẽ không bao giờ được thực hiện, mà hợp đồng sẽ luôn luôn thực hiện những cái công việc được ghép vào cái phần else này. Và khi mà chạy cái phần kiểm tra cái reachability này thì nó sẽ phát hiện ra lỗi ở chỗ đấy. Còn cái phần refund on close này, nó sẽ kiểm tra xem là có những trong hợp đồng của mình ấy, có những cái khoản tiền nào được chuyển lại cho các bên tham gia thông qua cái lệnh close hay không. Tại vì ờ, cái team Malo ấy, họ khi mà họ thiết kế ra Malo thì họ muốn tất cả những cái hành động chuyển tiền ra khỏi hợp đồng được thiết kế một cách minh bạch, cho nên là họ sẽ khuyến khích mình sử dụng những cái lệnh pay để chuyển tiền từ trong hợp đồng ra ngoài hợp đồng. Còn nếu mà chúng ta khi mà thiết kế ra hợp đồng Malo ấy mà sử dụng close để chuyển tiền thì họ sẽ đưa ra những cái quan nhiều những cái warning thôi, những cái cảnh báo thôi. Tại vì họ mong muốn là những cái quá trình chuyển tiền ra khỏi hợp đồng sẽ cần phải minh bạch trong cái thiết kế của hợp đồng mà. Thì ở đây chúng ta sẽ kiểm tra xem là những cái trường hợp mà chúng ta sử dụng câu là close này, thì ở đây chúng ta sẽ kiểm tra xem là nếu mà những trường hợp này là đúng là những cái trường hợp mà chúng ta muốn ờ, hợp đồng chuyển tiền ra khỏi thì không vấn đề gì cả. Còn nếu mà chúng ta kiểm tra từng cái trường hợp này, phát hiện ra một cái trường hợp mà hợp đồng ờ, chuyển tiền ra khỏi hợp đồng mà không theo ý muốn của chúng ta thì chúng ta sẽ có thể kiểm tra lại hợp đồng xem là tại sao. Đúng không? Ví dụ ở đây là when first case, when first case là nó vào đây này, xong rồi đến cái when first case tiếp theo là sẽ đợi cho người cho vay người ta chuyển tiền vào này. Xong rồi đến tiếp theo đến pay này, là đến cái lệnh có lệnh pay này, xong rồi đến when timeout, tức là đến cái timeout của cái when bên trong này, tức là lúc này là người người vay tiền người ta không trả lại tiền cho người cho vay đúng không ạ? Thì hợp đồng sẽ close vì nó đúng theo ý muốn của mình đúng không ạ? Thì cái này là ok. Ví dụ pay xong rồi đến when first case là đến cái lệnh deposit này, xong rồi chúng ta đến cái lệnh pay này và close, thì cũng đúng theo cái ý định của chúng ta với bọn. Thì hai cái trường này đều là hai trường hợp ok, và chúng ta sẽ bỏ qua cái phần cảnh cảnh báo này. Ok. Ờ, vậy là chúng ta đã học hết những cái khối lệnh những cái khối lệnh cơ bản trong cái phần Malo Playground. When học rồi đúng không ạ? Pay học rồi, xong rồi đến if observation chúng ta học rồi đúng không ạ? Left value thì là nó sẽ lưu cái giá trị vào trong một cái biến, và chúng ta sẽ có thể sử dụng lại cái biến này ở những cái công việc tiếp theo. Em lấy ví dụ là
ở đây em lấy ví dụ ở trang ở chỗ này đi. Ví dụ là cho em điểm số tiền ADA cần trả lại này, em đặt ví dụ em đặt tên cái biến tên là số tiền ADA cần trả lại nhé. Trả lại. thì thì khi mà mình muốn sử dụng lại cái giá trị này thì chúng ta có thể sử dụng cái khối lệnh usename value này. Đấy, thì chúng ta copy cái tên của cái biến ấy vào đây thì nó sẽ khi mà hợp đồng được triển khai đấy nó sẽ lấy cái giá trị được lưu trong biến này và sẽ điền lại vào cái chỗ số lượng cần phải deposit vào hợp đồng ở chỗ này. Ok, phần observation thì những cái điều kiện này thì chúng ta đã biết rồi đúng không ạ? Ví dụ như là giá trị nào đó lớn hơn hoặc bằng giá trị nào đó này, lớn hơn giá trị nào đó này, nhỏ hơn giá trị nào đó hoặc là nhỏ hơn hoặc bằng giá trị nào đó này. n n này tức là cả hai cái cả hai cái điều kiện phải đúng thì cái điều kiện tổng nó mới đúng. Còn o thì chỉ cần một trong hai giá trị là đúng là nó sẽ trả ra kết quả là đúng. Nó thì sẽ là ngược lại với cái điều kiện mà mình đặt ra này. Cái khối lệnh party made choice này có nghĩa là nó sẽ kiểm tra xem cái người một bên tham gia vào hợp đồng đã đưa ra cái lựa chọn của mình chưa. Nó ví dụ nó giống như là cái hợp đồng ký quỹ ban đầu ấy, nó chỉ kiểm tra xem là cái một bên tham gia đã cung cấp cái lựa chọn của mình hay chưa, mà nó sẽ không cần phải biết là anh ấy chọn cái giá trị nào trong cái lựa chọn đấy. Cái true score này thì em cũng chưa biết là người ta sẽ sử dụng trong cái trường hợp nào. Action thì sẽ có deposit choice và cái notification này thì theo em hiểu thì là ở phiên bản cũ người ta sẽ sử dụng cái notification này, nhưng mà hiện tại thì nó sẽ không còn được sử dụng nữa rồi và nó không còn tác dụng gì nữa rồi. Value là cái con này là chúng ta học rồi đúng không, cái tham số hóa của cái phần số này là chúng ta học rồi. Đây là số tiền số âm này, và đây cộng trừ nhân chia này, cái này chúng ta học rồi này. Cái username này là chúng ta vừa học vào rồi. If then else này thì nó đơn giản rồi đúng không, kiểm tra xem một cái giá trị ở đó nếu mà đúng thì sẽ trả về giá trị ở chỗ then này, và nếu mà sai thì sẽ trả về giá trị ở chỗ else này. Ở đây có một cái cố định đặc biệt là cố định available currencies from account of này, thì nó sẽ lấy khi mà mình sử dụng cái cái khối lệnh này nhé, nó sẽ đại diện cho tất cả những cái tài sản còn lại trong một cái ừm, tài khoản nội bộ của một bên tham gia hợp đồng. Ở đây ví dụ mà khi mà chúng ta điền vào đây này, chỗ currency thì điền là Lovelace này, thì sẽ tương ứng với cả tất cả những cái số tiền, số ADA còn lại của cái người vay tiền này. Ví dụ như là trong cái trường hợp mà ở đây chúng ta có hai cái ADA này mà muốn chuyển hai cái ADA này cho B chẳng hạn, thì chúng ta có thể viết sử dụng cái này để chuyển cái số hai ADA còn lại sang sang cho B. Value payee thì party là chuyển tiền sang địa chỉ ví bên ngoài đúng không ạ? Còn account là chuyển vào trong một cái tài khoản nội bộ của hợp đồng. Party thì có address và role. Address thì là địa chỉ ví cố định, còn role là một cái token đại diện cho một cái vai trò của hợp đồng. Token thì có Lovelace hoặc là một cái token gốc nào đó của Cardano. Bound thì là những cái giá trị mà người ta có thể chọn khi mà một bên tham gia hợp đồng đưa ra cái lựa chọn của mình cho hợp đồng. Thì chúng ta đã học hết những cái cố định cơ bản mà chúng ta có thể sử dụng để
tạo ra một cái hợp đồng bao lâu. Thì sau buổi học này là anh chị đã có thể bắt đầu được, ta có thể bắt đầu nghĩ ra những cái hợp đồng để chúng ta tạo mẫu, hoặc là nghĩ ra những cái bài toán chúng ta có thể giải quyết bằng Malo để có thể nhận được cái giải thưởng 2.000 ADA từ cái dự án của anh Jimmy, đúng không ạ? Hoặc là có thể sau này sử dụng để bán ra những cái mẫu hợp đồng. Anh chị có câu hỏi gì đâu ạ? Ai có câu hỏi gì không ạ? Ờ, nếu nếu không có câu hỏi gì thì em sẽ chuyển sang phần bài tập cho buổi tiếp theo nhé. Ờ, Bài tập cho buổi tiếp theo thì chúng ta sẽ tạo ờ, hai cái hợp đồng cho vay. Ờ, Một cái là được thế chấp bởi tài sản token khác, và một cái là không được thế chấp, giống như hai cái hợp đồng mà em đã hướng dẫn ở lúc trước nữa. Nhưng mà có thêm một cái điều kiện là người người vay tiền đấy sẽ trả lãi định kỳ hàng tháng trong vòng 3 tháng, chứ không phải trả một cục như em hướng dẫn ở lúc trước nữa. Và điều kiện thứ hai là khi đến tháng cuối cùng thì người vay tiền sẽ trả lại cả số tiền gốc ban đầu và cái số tiền lãi của cái tháng cuối cùng. Ừm, anh chị hiểu chưa? Ví dụ ban đầu là người vay tiền, người ta sẽ người người cho vay sẽ chuyển tiền cho người vay tiền, đúng không ạ? Sau này đến tháng đầu tiên thì người vay tiền sẽ trả lại số tiền lãi ban đầu là 10 ADA chẳng hạn. Sau tháng tiếp theo lại trả lại 10 ADA tiền lãi. Sau đến tháng cuối cùng thì sẽ trả lại 100 ADA tiền gốc và 10 ADA tiền lãi cho tháng cuối cùng. Ok, nếu mà anh chị không có câu hỏi nào và đã hiểu cái bài tập về nhà rồi thì buổi học chúng ta sẽ kết thúc ở đây. Đúng rồi ạ. Là anh Nam nói đúng rồi ạ. Là một cái hợp đồng cần bảo lãnh và một cái hợp đồng không cần bảo lãnh cọc. Đúng rồi ạ. Và như thường lệ thì buổi học tiếp theo của chúng ta sẽ bắt đầu vào 8:30 tối thứ tư của tuần sau. Và buổi học tuần sau chúng ta sẽ học về cách sử dụng những cái ngôn ngữ lập trình như là Haskell hoặc là JavaScript để tạo ra được một cái hợp đồng Malo. Ok, cảm ơn anh Ngọc. Ok. Thôi thế hẹn gặp lại mọi người vào tuần sau. Cảm ơn thầy Mạnh, cảm ơn anh em. Ok, chúc mọi người cùng ăn đấy.